Quỳnh đang thực hiện một nhiệm vụ giải cứu cấp sơ. Một phi thuyền từ không gian đột ngột hạ cánh, biến tất cả con tin thành tro bụi. Quỳnh với khuôn mặt đen thui bước vào kiểm tra, chỉ nhặt được một bộ thiết bị công nghệ cao có thể biến người thành chiến thần công nghệ cao trong chớp mắt. Lúc này, thi thể của đội bị treo ngược trên cây. Một người ngoài hành tinh tàng hình đang ẩn nấp bên cạnh, hai bên bắt đầu đấu súng dữ dội. Quỳnh mang thiết bị người ngoài hành tinh, miễn cưỡng bắn chết được một kẻ địch, nhưng đối phương có những thủ đoạn vượt quá nhận thức của con người. Quỳnh quyết định rút lui trước, chờ đợi đại quân tiếp viện. Ngày hôm sau anh đến một quán rượu ở Myanmar, lấy ra thứ mà hôm qua mình nhặt được, thiết bị khởi động của người ngoài hành tinh, phát hiện ra rằng mình có thể tàng hình như người ngoài hành tinh. Quỳnh bỏ quả cầu khởi động vào ly rượu, uống một hơi hết. Mặc dù Quỳnh chắc chắn mình đã thấy người ngoài hành tinh, nhưng cấp trên vẫn còn nghi ngờ. Họ thậm chí cho rằng Quỳnh bị bệnh tâm thần, giết hết mọi người rồi dàn dựng hiện trường. Ngay cả người vợ họa sĩ ở Mỹ và con trai cũng bị quân đội kiểm soát. Quỳnh nhanh chóng bị đưa vào nhà tù quân sự. Anh ở cùng một nhóm tù nhân tâm thần trong một chiếc xe. Những người ở đây đều là quân nhân phạm tội. Có người đốt nhà cấp trên, có người chĩa súng vào đồng đội. Nhưng sự thật không đơn giản như anh nghĩ. Phần lớn những người này đều bị oan. Quỳnh cũng vậy. Thực ra quân đội không chỉ gặp người ngoài hành tinh mà còn bắt được một người. Chỉ là không muốn sự việc quá ồn ào nên mới giam nhân chứng Quỳnh lại. Các chuyên gia gọi hắn là kẻ cướp và phát hiện trong cơ thể hắn còn có gen người đang tiến hóa, nếu sử dụng đúng cách có thể mang lại lợi ích cho khoa học trái đất. Vì thế họ đã mời một nhà chiêm tinh nữ là chuyên gia nghiên cứu sinh vật ngoài hành tinh. Sau đó con trai nhận được bưu phẩm từ Win, đúng là bộ thiết bị công nghệ cao đó. Cậu bé tò mò cầm mặt nạ và vòng tay lên, vô tình kích hoạt nó. Vòng tay phát ra ánh sáng đỏ khiến cậu bé sợ không dám động đậy. Nhưng cậu bé thực ra là thiên tài máy tính. Cậu coi vòng tay công nghệ cao như trò chơi ghép hình, vô tình kết nối với tàu mẹ của người ngoài hành tinh. Người ngoài hành tinh nhanh chóng bay đến trái đất, mục đích không rõ ràng. Các chuyên gia cũng phát hiện vật thể bay không xác định từ ngoài vũ trụ. Cả viện nghiên cứu đều phát cảnh báo. Lúc này kẻ cướp được đồng bọn đánh thức, tàn sát trong viện nghiên cứu. Đạn dường như vô dụng với hắn. Sau khi lấy được mặt nạ, kẻ cướp tìm thấy trang bị mạnh nhất của mình, chính là bộ đồ công nghệ cao Win gửi cho con trai. Bộ trang bị công nghệ cao, hắn đã trốn thoát, bị Win phát hiện. Khi đến nơi, Win quyết định cùng một nhóm tù nhân vượt ngục, ngăn cản kẻ cướp chạy trốn. Nhưng trong quá trình truy đuổi, Win phát hiện ra nữ nhà chiêm tinh may mắn sống sót. Để cứu nhà khoa học suýt bị bắn, Win buộc phải tạm ngừng truy đuổi người ngoài hành tinh. Khi nữ nhà chiêm tinh tỉnh dậy, cô đã nằm trong một khách sạn. Với bản năng của một người phụ nữ, anh ta vô thức cầm súng lên và bóp cò. Mặc dù Win và các bạn tù không bận tâm, vì họ đều là những sĩ quan được huấn luyện bài bản, nhà chiêm tinh nữ không thể gây hại gì cho họ. Sau khi giải thích rõ thân phận và la lịch, họ nhanh chóng đạt được thỏa thuận hợp tác. Win đoán được bọn Raider có thể sẽ đi tìm thiết bị của anh, nên vội lái xe về nhà. Không ngờ con trai đã lén kích hoạt thiết bị. Đúng lúc hôm đó lại là Halloween, không ai thấy lạ khi thấy cậu bé đeo chiếc mặt nạ kỳ quái. Win vô cùng tức giận, anh gửi gói hàng này về nhà là không muốn vợ con gặp nguy hiểm. Không ngờ vẫn mang đến thảm họa nên anh vác súng, dẫn theo nhóm bạn tù tâm thần lùng sục khu vực xung quanh. Đột nhiên Win nghe thấy tiếng nổ. Hóa ra là con trai đeo mặt nạ bị bọn côn đồ cướp. Nhưng chúng chưa kịp ra tay, hệ thống phòng vệ trên thiết bị đã phóng ra một quả tên lửa, phá nát nhà của bọn côn đồ. Đây đúng là một bất ngờ may mắn. Đám đông xung quanh liền báo cảnh sát. Win và nhóm của anh nhanh chóng tiếp cận, vừa kịp cứu con trai trước khi người ngoài hành tinh đến. Hai bên nổ ra cuộc đấu súng, nhưng người ngoài hành tinh da dày thịt béo, phải bắn nhiều phát mới chết. Máu của chúng có màu xanh ghê tởm. Win định dẫn mọi người rời đi thì bọn Raider đã vượt đường xa tới, chiếu tia hồng ngoại vào cậu bé, còn bắt giữ một quan chức. Kẻ cướp có trí thông minh rất cao, hắn giơ tay lên ra hiệu cho Win hạ vũ khí, nếu không sẽ nổ súng. Win không còn cách nào khác, thực tế đã bắn một phát về phía kẻ cướp, dùng hỏa lực để yểm trợ những người khác rút lui. Họ bị dồn vào một tòa nhà. Win suýt bị bàn tay sắt tàn nhẫn của kẻ cướp bóp chết. Vào thời khắc quan trọng, bạn tù tấn công từ phía sau. Phi thuyền trên trời hạ cánh xuống. Một người ngoài hành tinh có thân hình to lớn hơn kẻ cướp xuất hiện, vừa đến đã quét người cướp. Hai người ngoài hành tinh đánh nhau dữ dội trên trái đất, khiến Win và những người khác đều ngỡ ngàng. Kẻ có thân hình to lớn hơn rõ ràng mạnh hơn. Chỉ trong chốc lát, kẻ cướp to đã ném kẻ nhỏ lên xe. Chỉ vài động tác đã xé đứt đầu hắn, cướp đi thiết bị năng lượng trên người kẻ cướp nhỏ. Người ngoài hành tinh kích hoạt thiết bị tàng hình, trốn thoát trước khi cảnh sát đến. Nữ chiêm tinh ra trước khi rời đi đã liều lĩnh lấy một ống dịch tủy sống của người ngoài hành tinh. Cô ấy quan sát giới kính hiển vi, tộc cướp đang tiến hóa theo cách này. Họ sẽ lai tạp với các loài thông minh trên trái đất để có được gen tốt nhất. Nữ chiêm tinh ra rất phấn khích. Đúng lúc đó một bạn tù mang đến một con chó ngoài hành tinh. Con chó này trở thành đối tượng nghiên cứu mới. Nhưng chưa kịp bắt đầu nghiên cứu, nhà của Win đã bị người ngoài hành tinh chiếm đóng. Những bạn tù đều là tù nhân đào tẩu, dẫn đến sự điều tra của liên bang. Người của liên bang đã đưa con trai và vợ đi. Nhà chiêm tinh nữ suýt bị bắn vỡ đầu. May mắn là trước đó đã cứu được con chó ngoài hành tinh. Nó đã nôn ra một quả bom từ bụng. Nhà chiêm tinh nữ may mắn đã cho nổ tung tên lính liên bang, rơi từ tầng 2 xuống nhưng vẫn sống sót. Win cũng thoát khỏi tay đồng nghiệp cũ và tập hợp với đồng đội. Cuộc chiến giữa con người và sinh vật ngoài hành tinh bắt đầu từ đây.
những người bạn tù lái một chiếc trực thăng đến, theo dõi vị trí của con trai và quân đội liên bang. Họ lén lút bay đến tàu sân bay của người ngoài hành tinh. Cậu bé thiên tài đã mở cửa cho quân đội, khiến Win đứng bên cạnh kinh ngạc. Ngay cả anh cũng không biết con trai mình lại có tài năng như vậy. Cậu kích hoạt thiết bị tàng hình trong cơ thể, cầm súng gây mê xâm nhập sâu vào trong quân đội. Còn những người bạn tù ở bên ngoài xử lý những tên lính còn lại. Win bắt cóc thủ lĩnh quân đội, đe dọa mọi người hạ vũ khí. Thủ lĩnh quả không hổ danh là thủ lĩnh, suýt mất mạng vẫn dám chọc giận Win. Hắn ra lệnh, nếu trong 10 giây Win không thả hắn ra, sẽ ra lệnh cho quân đội bắn con trai anh. Khi đếm ngược sắp kết thúc, từ vùng cao xa xa vọng lại tiếng hét kinh hoàng. Lính gác bắn tín hiệu, báo cho mọi người biết bọn cướp ngoài hành tinh đã quay lại. Vừa đến nơi đã phát hiện nhà mình bị đột nhập. Bọn cướp vô cùng tức giận, đẩy lính của quân đội vào lưới điện, khiến họ bị điện giật chết. Khả năng tàng hình của hắn khiến người ta khó truy bắt. Win nhân cơ hội đưa thiết bị của mình cho con trai và căn dặn con một khi gặp nguy hiểm, hãy nhanh chóng rời khỏi nơi này, đảm bảo sự an toàn tính mạng. Thủ lĩnh thấy vậy quyết định hợp tác với Win. Con trai ngay lập tức nhận ra ý đồ của thủ lĩnh, biết rằng kẻ xảo quyệt này đang nói dối. Win tất nhiên cũng không tin. Kẻ cướp đã quay trở lại tàu. Hắn sử dụng máy giải mã, chuyển ngôn ngữ của mình thành ngôn ngữ phổ thông của trái đất, thông báo cho mọi người rời đi. Tàu sân bay này không thuộc về trái đất, và trong số họ, Win với tư cách là chiến binh loài người đã được hắn công nhận. Kẻ cướp cần gen của Win và cho họ 8 phút để chạy trốn. Mọi người lần lượt rời đi. Tên lửa của kẻ cướp không đợi ai cả, trực tiếp nhắm vào họ. Trí tuệ con người được phát huy tối đa trước sinh tử. Họ hợp tác tạo ra một số bẫy ẩn náu trong rừng sương mù ban đêm. Win cảnh giác về việc bị bắt, nhưng không biết bóng dáng của họ. Trong mắt kẻ cướp đều bị phơi bày. May mắn trước đó đã nhặt được mặt nạ công nghệ cao. Sau khi bị tấn công, đã kích hoạt hệ thống phòng thủ. Một phát súng đốt cháy kẻ cướp. Win nhân cơ hội châm lửa, hy vọng có thể gây thương tích cho kẻ cướp. Chỉ là chênh lệch sức mạnh quá lớn, vài người bạn tù lần lượt hy sinh, đồng quy vu tận với người ngoài hành tinh. Win không còn cách nào khác, bên cạnh chỉ còn con trai và người phụ nữ. Anh như một người đàn ông thực thụ chủ động đứng ra, khiêu khích kẻ cướp. Nhưng kẻ cướp hoàn toàn không mắc mưu, hắn bắt đi mục tiêu chính là con trai của Win. Hóa ra người mà kẻ cướp thực sự muốn tiến hóa là con trai Win, một thiên tài máy tính, chỉ vì cha con họ trùng họ, khiến Win nhầm tưởng mình là mục tiêu. Win vô cùng suy sụp, mang súng đến tàu sân bay. Họ đã đánh từ tối đến sáng. Win thực hiện cú nhảy đức tin, từ vách đá nhảy lên phía trên tàu sân bay. Con trai bị bọn cướp nhốt trong khoang tàu, sắp cất cánh rồi. Win bám được vào tàu nhưng không tìm thấy lối vào. Sau khi cất cánh, bọn cướp kích hoạt trường phòng thủ, nếu bị kẹt vào sẽ bị chặt đôi như người bạn tù này. Win đành nhìn các bạn tù lần lượt chết. Nhận được đủ bắp nên anh nhảy đến lối vào tàu sân bay, nổ súng bắn bọn cướp. Tiếc là không trúng, ngược lại bắn rơi một mảnh vỡ. Khi Win sắp rơi thì vừa hay kẹt ở lối vào, cho anh một cơ hội sống sót. Tất nhiên sự hy sinh của các bạn tù không uổng phí. Họ đã phá hỏng động cơ của tàu, khiến bọn cướp buộc phải dừng bay. Tên cướp gầm lên với Win, người và người ngoài hành tinh đánh nhau. Nhà chiêm tinh nhặt được thiết bị tàng hình rơi, tấn công từ phía sau nhưng bị tên cướp chặn lại. Win ra hiệu cho nữ chiêm tinh ném thiết bị cho anh. Dù sao anh mới là chuyên gia chiến đấu, quả nhiên có công nghệ cao. Đừng nói người ngoài hành tinh, cả tàu cũng có thể nổ tung. Anh bắn một quả tên lửa vào tên cướp, trúng ngay tứ chi, lập tức biến tên ngoài hành tinh vừa còn hung hăng thành tàn phế. Win hiểu rõ chân lý phải ra đòn kết liễu, không đợi tên cướp phản ứng, nhanh chóng bắn 2 phát đưa hắn về với thượng đế. Sau đó Win lấy ra di vật của các tù nhân để tưởng niệm những người vô tội đã chiến đấu với người ngoài hành tinh. Rất kính trọng từng đồng đội, vì vậy sau khi Win được thăng chức tăng lương, anh đã minh oan cho tất cả mọi người và tham gia nghiên cứu về người ngoài hành tinh, tìm ra sự thật của vụ việc, nhận được món quà từ kẻ săn mồi dành cho loài người, một loại vũ khí công nghệ cao mới có thể tiêu diệt kẻ săn mồi. Chỉ thấy nhà khoa học từ từ tiến lại gần, thiết bị đang trong trạng thái ngủ đông tự động kết nối với con người. Sau đó nhà khoa học nhanh chóng biến đổi từ một người bình thường tay trắng trở thành chiến binh có thể đánh bại cả trăm người. Win và những người còn lại không khỏi kinh ngạc trước sức mạnh của công nghệ ngoài hành tinh. Nếu có được bộ trang bị này sớm hơn, có lẽ đã không có chuyện gì với kẻ săn mồi. Kẻ săn mồi thực sự sẽ là loài người đứng đầu chuỗi thức ăn. Năm 2084, công nhân mỏ đào được rồng lửa, một loài đã khiến khủng long tuyệt chủng trong kỷ Jura. Chúng sinh sản nhanh như châu chấu, sẽ đốt cháy thành cho mọi sinh vật chúng gặp. Khi trái đất bước vào kỳ băng hà, rồng lửa sẽ lần lượt chọn đi vào giấc ngủ cho đến khi trái đất phồn thịnh trở lại. Loài người dùng vũ khí phản công chúng, nhưng tiếc là hiệu quả không đáng kể. Tỷ lệ tử vong giữa rồng lửa và con người hoàn toàn không cân xứng. Những người còn sống sót đành từ bỏ thành phố, may mắn sống sót trong các hang động dưới lòng đất, thành lập nhiều căn cứ. Ngày qua ngày chiến đấu với rồng lửa. Mẹ của Win chính là nạn nhân của mỏ năm đó. Để bảo vệ Win còn nhỏ, đã dùng thân mình chắn hơi thở của rồng lửa. Nhiều năm sau, Win trở thành một thành viên của thành phố ngầm, dẫn dắt các đồng đội chiến đấu để sinh tồn. Thành phố ngầm không còn giáo dục phổ thông 9 năm nữa, thay vào đó là quy tắc sinh tồn khi gặp hỏa long. Lúc thức phải dùng cả 2 mắt nhìn trời, ngủ cũng phải mở một mắt nhìn trời. Tìm kiếm hang động,
và không bao giờ quay đầu lại. Hiện tại, thành phố ngầm đang đối mặt với khủng hoảng lớn, đó là thiếu lương thực. Đồng đội Eddie bất chấp tất cả để dẫn bọn trẻ ra ngoài, tìm kiếm đủ thức ăn để sống sót, bị Win kịch liệt phản đối. Bất kỳ người lớn nào từng đối mặt với hỏa long đều biết đây là cuộc phiêu lưu một đi không trở lại. Nhưng Eddie không muốn nhìn mọi người chết đói, nên đã trộm chìa khóa dẫn mọi người ra ngoài. Họ tìm thấy một vườn cây ăn quả, nhanh chóng bắt đầu hái. Đúng lúc đó, trinh sát căn cứ phát hiện dấu hiệu có thể hỏa long đã đến gần. Lập tức kéo còi báo động, Win lập tức thức giấc tập hợp tất cả mọi người trong căn cứ. Cuối cùng phát hiện nhóm của Eddie đã biến mất. Có người nói họ mạo hiểm đến vườn cây. Win không còn cách nào khác, chỉ có thể một mình đi tìm Eddie để rút lui. Lúc này Eddie nhìn về phía dãy núi không xa, một con rồng khổng lồ bay đến, phun ra lửa, thiêu rụi tất cả thành tro bụi. Đội hái quả rơi vào biển lửa vô tận, con người chết hàng loạt. Những người sống sót gặp được đội cứu hộ của Win. Nguồn nước quý giá phun ra từ xe tăng, cuối cùng cũng cứu được Eddie trở về. Đáng tiếc vợ và các con của anh ấy đều đã thiệt mạng trong cuộc chiến với hỏa long. Chưa hết chuyện này đã đến chuyện khác. Còi báo động trong căn cứ lại vang lên, lần này là bọn cướp. Đám đàn ông cầm súng nhắm vào xe tăng đang tiến đến, nòng súng chĩa vào nhau. Một trận chiến sắp nổ ra. Xe tăng đột nhiên dừng lại, một người đàn ông lực lưỡng bước xuống, vừa uống rượu nhị cốc đầu, vừa hét gọi người phụ trách căn cứ ra đàm phán. Win cầm súng cảnh giác tiến lại gần. Người đàn ông tên là Gannon, là đội trưởng vệ binh quốc gia, đã tái tổ chức quân đội quốc gia, dùng 2 động cơ bay liên tục 8.000 giờ mơ mới đến được nơi này. Hiện tại, đội của anh ta cần một căn cứ để nghỉ ngơi, sẽ rời đi không lâu sau. Win nghe xong hoàn toàn không tin, bầu trời là lãnh địa của hỏa long, đã hơn 20 năm không có máy bay. Trước mặt hỏa long, Win hét lên bảo Gannon rời đi. Gannon thấy nói nhẹ không xong, đe dọa rằng bên họ có xe tăng. Win không hề sợ Gannon, nên đã rút ra con bài cuối cùng. Đó là một chiếc răng rồng. Đây là con rồng đầu tiên Gannon giết được. Anh ta đã lật đổ sự thống trị của hỏa long. Đây là bằng chứng về sức mạnh và ý chí để hợp tác với Win. Win cuối cùng cũng nhượng bộ cho đội quân mạnh mẽ này vào đóng trong căn cứ. Bọn trẻ nhìn thấy đều vô cùng kinh ngạc. Bạn của Win không hiểu tại sao lại để một nhóm người trông có vẻ khó đối phó như vậy vào đây. Quân nhân giải thích rằng bởi vì Dan Đốn là một dũng sĩ diệt rồng. Lời còn chưa dứt, một chiếc máy bay lượn vòng trên căn cứ. Cảnh tượng như thế này từ khi hỏa long thống trị bầu trời. Trước sức mạnh tuyệt đối, các bạn cuối cùng cũng không còn nghi ngờ nữa. Một nữ phi công tên là Isabella hạ cánh xuống từ máy bay một cách oai phong. Cô ấy nhanh chóng kiểm tra căn cứ và nhận thấy xung quanh quân nhân có nhiều trẻ vị thành niên. Cô ấy hỏi về lai lịch của những đứa trẻ này. Quân nhân giải thích đều là những đứa trẻ họ nhặt về nuôi. Mặc dù nguồn lực trong căn cứ rất hạn chế, nhưng anh vẫn quyết định giữ lại nhân tính trong thời khắc này. Isabella nghe xong có chút xúc động và thay đổi cách nhìn về căn cứ. Lúc này chuông báo động vang lên, hỏa long lại bắt đầu hoạt động. Isabella và Dan Đốn nhanh chóng bắt đầu tấn công hỏa long. Họ rượt đuổi nhau trong tầng mây. Con rồng khổng lồ giang cánh đuổi theo sát sao. Quân nhân quan sát đường đi của hỏa long từ mặt đất đến sườn núi gần đó dựng màn hình hiển thị. Tiếc là hỏa long đã tìm được hướng, dùng hơi thở làm rơi một chiếc máy bay. Phi công buộc phải nhảy dù. Họ dùng một tấm lưới lớn để bắt rồng khổng lồ. Tầm nhìn trên cao rất mờ, phi công chỉ có thể bắn mù. Khi còn cách mặt đất 1.000 km, đạn pháo đã trúng hỏa long, lửa phun ra dữ dội. Phi công mất tín hiệu điều khiển trung tâm, chỉ có thể dựa vào kinh nghiệm để mở. Dù kế hoạch không được suôn sẻ, Dan Đốn yêu cầu quân nhân làm mồi nhử để tiếp ứng, cưỡi ngựa từ phía bắc đến mỏ đá. Win đồng ý ngay không chút do dự. Anh chạy đối đầu với con rồng trên bãi đất trống. Gannon đã chuẩn bị sẵn đại bác. Khi bóng dáng một con ngựa xuất hiện trên đường chân trời, Gannon không chút do dự bắn ngay. Một phát đạn khiến con rồng bị thương nặng. Gannon không chút thương xót, rút dao ra đâm vào con rồng lửa đang bị thương, giết chết hoàn toàn con rồng này. Khi mọi người trong căn cứ biết tin này, liền bắt đầu ăn mừng. Đây là lần đầu tiên họ có thể đánh bại một con rồng. Đối với loài người, đây là một khoảnh khắc lịch sử. Sau khi Gannon trở về, tiếng hò reo của mọi người lại lên cao trào. Nhưng người lính Mỹ này vẫn mặt nghiêm nghị, chẳng có chút phấn khích nào. Đất nước cần anh hùng là đất nước đáng thương nhất. Điều đó có nghĩa là họ rất yếu ớt, chỉ có thể chờ người khác đến cứu họ. Trong trận chiến săn rồng này, thuộc hạ của Gannon đã chết 3 người, cùng với vô số vũ khí, trong khi chỉ giết được một con rồng lửa. Người lính Mỹ rưng rưng nước mắt, không đúng lúc ngắt ngang lễ ăn mừng của họ, rồi quay người bỏ đi. Win nghe xong cảm thấy không dễ chịu. Trong lòng, anh đuổi theo Gannon, nghiêm túc nói với anh ta, trên mảnh đất này đã có hàng triệu người chết. Nơi đây từng là nhà của anh. Gannon yêu cầu Win nhường quyền lãnh đạo căn cứ. Nếu muốn đánh bại hoàn toàn rồng lửa, giành lại quê hương của loài người, họ chỉ có thể hợp tác. Gannon đưa thẻ tên của người đã chết cho Isabella. Trong đội ngũ này, nữ phi công Isabella là hy vọng cuối cùng của họ và là người ghi chép lịch sử của họ. Sau khi tổng hợp thông tin từ hai bên, hiện tại rồng lửa hoạt động trên trái đất phần lớn là rồng cái, giỏi đẻ trứng và sinh sản. Trong miệng có 2 đường, có thể tiết ra chất hóa học phun lửa. Cho đến nay,
Họ chỉ điều tra được một con rồng đực giao phối với rồng cái để sinh trứng, đó chính là vào năm 2084. Trong hầm mỏ, con rồng lửa thảm họa thế kỷ được đào lên từ London. Danon muốn đến London diệt rồng, nếu thành công sẽ tiêu diệt được cả loài rồng. Nhưng Danon rất thiếu người. Mục đích hợp tác với Win là để chọn đội cản tử từ căn cứ. Win kiên quyết phản đối anh ta, chỉ muốn bảo vệ tốt mọi người trong căn cứ, để họ sống được bao lâu hay bấy lâu. Danon nói thẳng, chỉ ra rằng đây chỉ là đang chờ chết từ từ. Isabella nhận ra điều bất thường ở Win, hỏi anh tại sao lại ghét London đến vậy. Win tuyệt vọng kể câu chuyện tuổi thơ của mình. Mẹ anh chính là kỹ sư của hầm mỏ đó, đã hy sinh để bảo vệ anh. Isabella còn muốn khuyên Win thì thuộc hạ hét gọi anh ra ngoài. Hóa ra Danon đã tập hợp mọi người trong căn cứ, phát biểu về đội cản tử. Danon có sức mạnh và kỹ thuật, nhưng để giết rồng không chỉ cần khả năng lãnh đạo mà còn cần lòng dũng cảm. Win đấm một cú vào mặt Danon, bảo hắn dẫn người cút khỏi căn cứ. Mọi người xung quanh đều can ngăn, hai bên giải tán trong bất mãn. Isabella đại diện Danon đến xin lỗi, để lại cho Win một chai cồn iốt, rồi tiếc nuối rời đi cùng Danon. Tuy nhiên bài phát biểu của Danon vẫn gây ra một số xáo động trong căn cứ. Cậu thiếu niên Jared trong căn cứ quyết định xách ba lô theo Danon đi săn rồng. Ngay cả Eddie, người trước đây đi hái thuốc, cũng từ bỏ tất cả, quyết tâm đến London. Win muốn có trách nhiệm với những đứa trẻ này, nhưng anh không phải là cha của ai cả. Anh không thể ngăn cản cuộc đời của Jared, do trong căn cứ có mùi rồng cái chết, nhanh chóng dẫn đến thảm họa. Hỏa long trong cơn thịnh nộ phun ra lửa, khiến cho tòa lâu đài lớn nhất của căn cứ cháy thành tro. Win lúc đó đang ở bên ngoài đào được trứng từ tổ rồng cái, vừa về nhà thấy lâu đài cháy ngùn ngụt, vội vàng xông vào cứu bọn trẻ ra, phong tỏa hoàn toàn thành phố ngầm. Win một mình mang vũ khí ra ngoài, những đứa trẻ bị bỏ lại khóc thành một đám, người lớn chỉ có thể cố gắng an ủi. Cuối cùng những xáo động bên ngoài đều lắng xuống, cánh cửa sắt lại mở ra. Win và Danon cùng nhau cứu mọi người ra. Chỉ là cuối cùng, lâu đài nơi con người nương tựa cũng bị hỏa long phá hủy, căn cứ trở thành một đống đổ nát. Đội cản tử của Danon cũng không suôn sẻ. Hơn 200 quân chính quy khi đối mặt với hỏa long hoàn toàn không có sức chống cự, chỉ trong chớp mắt đã bị tiêu diệt. Tương lai của nhân loại đang nguy cấp. Win cuối cùng cũng thừa nhận quan điểm của Danon là đúng, không chủ động giết rồng lửa đồng nghĩa với cái chết. Họ mang theo tất cả vũ khí đến hang ổ ở London. Hàng trăm rồng cái đang bay ra ngoài, những bá chủ trên bầu trời gầm rú. Đội 3 người của Win tránh tầm nhìn của rồng lửa, lén lướt đi xuống sâu dưới lòng đất. Mùi của con người rõ ràng đã đánh thức con rồng đực duy nhất. Họ trốn chạy như chuột tránh mèo to. Echo tận dụng sự quen thuộc với mỏ, lập ra một kế hoạch hành động đơn giản. Sau khi Danon quan sát hành động của rồng lửa, phát hiện cứ 12 giây nó sẽ quay người một lần. Họ có thể lợi dụng khoảng trống này để đánh du kích. 3 người tản ra, kế hoạch tấn công diễn ra suôn sẻ. Isabella vượt qua nỗi sợ, tranh thủ 8 giây cho Danon. Trong thời khắc sinh tử này, Danon bắn chính xác viên đạn, trúng thẳng vào cổ họng con rồng. Tiếc là không giết chết được rồng lửa. Trong tay anh không còn vũ khí nào. Con người và rồng lửa trong cuộc chiến kéo dài này luôn ở thế yếu, nhưng lòng dũng cảm của con người là bất khả chiến bại. Danon cầm chiếc rìu trong tay, trên mặt không có chút sợ hãi, nhảy thẳng vào miệng rồng và chôn thân trong bụng rồng cha. Isabella và Win bất lực nhìn Danon hy sinh, trong lòng vô cùng xúc động. Họ chỉ có thể tiếp tục chạy trốn đến nơi Win ẩn náu. Win trước đó đã vô ý đánh mất thuốc nổ, dẫn Isabella chạy né điên cuồng. Sau khi tìm được thuốc nổ, đã kịp ra đòn quyết định. May mắn cuối cùng cũng giết được rồng. Hai người sống sót sau thảm họa vội vàng chạy trốn khỏi xác hỏa long. Sau đó, trái đất đã đón chào một thời kỳ bình yên đã lâu không có. Con người bắt đầu từng bước xây dựng lại các công trình mới. Dấu vết của hỏa long dần dần biến mất. Win tiếp tục dẫn dắt những đứa trẻ trong căn cứ kế thừa nền văn minh mới của loài người. Liệu hỏa long có xuất hiện lại không? Có lẽ có, nhưng loài người sẽ có đủ can đảm để đối mặt với mọi thảm họa từ tương lai. Đây là một cây đũa phép kỳ diệu, chỉ thấy Quang Lâm cầm nó, đọc vài câu thần chú trước xác của người thú. Người thú đã sống lại thành công, nhưng trong thế giới của họ, cải tử hoàn sinh không phải là chuyện đáng ngạc nhiên. 2000 năm trước, ma quân xuất hiện muốn thống trị thế giới. Tộc người và tộc tiên linh hợp sức phong ấn hắn và đánh bại những người thú theo hắn. Kể từ đó, tiên linh trở thành chủ nhân của thế giới, hưởng quyền lực, tiền bạc và địa vị. Con người thì ở dưới họ, chịu trách nhiệm duy trì sự ổn định của xã hội. Còn người thú là kẻ phản bội có địa vị thấp nhất, trở thành nô lệ của họ. Theo thời gian trôi qua, tính giai cấp của ba chủng tộc dần dần phai nhạt. Bề ngoài sống cùng nhau một cách bình đẳng, nhưng thực tế vẫn tồn tại khoảng cách rất lớn. Cuộc sống của người thú kém xa tiên linh, vì vậy nhiều người thú đã đi vào con đường phạm pháp. Hôm đó, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Wood đột nhiên bị người thú tấn công. May mà có áo chống đạn bảo vệ mới thoát được một kiếp. Vợ của Wood là một bác sĩ, anh ấy không muốn một ngày nào đó phải nhìn thấy chồng mình nằm trong phòng phẫu thuật nên đã thuyết phục Wood đổi công việc khác. Nhưng Wood không muốn thay đổi, anh rất yêu thích công việc cảnh sát. Đang nói chuyện, một tiên tộc đột nhiên chạy vào nhà phá phách. Wood thấy vậy liền chạy ra ngoài để tránh chủ đề nói chuyện với vợ. Có lẽ lời vợ nói khiến anh tức giận, hoặc có thể do áp lực từ hàng xóm xung quanh. Wood đã đánh chết tiên tộc
Khi hàng xóm đang lên án sự tàn bạo của anh thì đối tác Nick của anh chạy đến. Nhưng khi gặp Nick, Ward không hề vui vẻ, bởi vì lý do anh bị tấn công là vì Nick. Nick là một cảnh sát người Oz. Để thực hiện ước mơ làm cảnh sát từ nhỏ, anh đã mài bỏ nanh của mình. Vì vậy tộc Oz coi anh là kẻ phản bội. Do đồng tộc không thể giết hại lẫn nhau, nên những người Oz bất mãn với anh đã chuyển cơn giận sang Ward. Ward vốn đã không hài lòng với Nick, giờ lại bị tấn công vì anh ta. Nên việc đầu tiên khi về đồn là báo cáo với cấp trên, xin đổi đối tác. Cấp trên trực tiếp nói anh không được ưa trong đồn. Nick còn không được ưa hơn. Hai người làm việc cùng nhau là phù hợp nhất. Bất đắc dĩ Ward phải tiếp tục làm việc với Nick. Chiều hôm đó, khi hai người đang tuần tra trên phố, gặp một người đàn ông kỳ quặc. Chị thấy anh ta cởi trần đứng múa kiếm trên đường, miệng còn lẩm bẩm ma quân sắp trở lại, thế giới sẽ lại chìm trong bóng tối. Nhìn dáng vẻ điên loạn của anh ta, tưởng là một tay cứng cựa, nhưng không ngờ Ward vừa rút súng, hắn đã lập tức đầu hàng. Trên đường về đồn, gã đàn ông bất ngờ lên tiếng, lại còn dùng ngôn ngữ trang trọng. Điều này khiến Ward rất tò mò, nhưng gã không thèm để ý đến anh ta, mà nhìn về phía Nick và nói với Nick rằng cậu được thần linh chọn là đấng cứu thế tiếp theo. Nghe những lời đó, Nick có chút ngạc nhiên, nhưng không kể cho Ward những gì gã đã nói. Tối đó, khi Ward đang lau xe, người của nội vụ tìm đến. Họ là điều tra viên vụ Ward bị tấn công. Dựa trên các manh mối hiện có, họ nghi ngờ Nick đã thả tội phạm đi. Thì ra ngày Ward bị tấn công, Nick cũng có mặt tại hiện trường. Sau khi Ward ngã xuống, Nick đứng dậy đuổi theo tội phạm. Trong lời khai, cậu ta nói rằng lúc đó tên tội phạm đã nhảy lên thang thoát hiểm để trốn. Nhưng sau khi điều tra, nội vụ phát hiện thang thoát hiểm cách mặt đất hơn 4 mét, con người bình thường không thể nhảy lên được trừ khi có người giúp đỡ. Vì vậy, họ nghi ngờ Nick cố tình thả tội phạm đi. Để đuổi Nick đi, họ nhờ Ward giúp đỡ, lấy được bằng chứng Nick thả tội phạm. Ward ban đầu không muốn giúp, nhưng người của nội vụ đe dọa công việc của anh, bất đắc dĩ anh phải làm theo. Tối đó trong lúc hai người đi tuần, Ward bắt đầu dò hỏi sự thật. Nhưng chưa đợi Nick nói ra, họ nhận được tin báo và lập tức đến hiện trường. Đồng thời, các điều tra viên tiên tộc bắt đầu thẩm vấn người đàn ông. Dưới sự tra hỏi liên tục của họ, người đàn ông đã tiết lộ một kế hoạch đáng kinh ngạc. Một nhóm phản diện tiên tộc đã thành lập một tổ chức gọi là Đảng Luyện Ngục. Họ định dùng pháp trượng để giải phong ấn ma vương, để ma vương trở lại trần gian. Và Lila là thủ lĩnh của Đảng Luyện Ngục. Hiện tại, hắn đang truy đuổi một quang linh tên là Đề Na, muốn cướp lấy pháp trượng từ tay anh ta, bởi vì chỉ khi tập hợp đủ 3 cây pháp trượng mới có thể giúp ma vương phá giải phong ấn. Bên này, Ngõa Đức và đồng đội đến một căn hộ bỏ hoang. Khi họ vào trong thì phát hiện xác chết nằm khắp nơi, nhưng thi thể không còn nguyên vẹn mà đã bị thiêu đốt bởi một loại ma pháp nào đó. Kinh khủng hơn nữa là bên trong còn có một người phụ nữ bị dùng ma pháp gắn vào tường. Thấy tình hình này, tôi phải nhanh chóng yêu cầu chi viện. Lúc này một bóng người lướt qua, hai người thấy vậy liền đuổi theo ngay, thành công bắt được một quang linh. Nhưng trong lúc giằng co vô tình chạm vào pháp trượng, kích hoạt một sức mạnh cực kỳ mạnh mẽ. Sau đó đồng nghiệp từ sở cảnh sát đã đến hiện trường, nhìn pháp trượng với ánh mắt tham lam. Pháp trượng không chỉ ban cho con người sức mạnh mà còn mang lại của cải vô tận. Vì thế họ muốn chiếm đoạt pháp trượng, còn ép Ngõa Đức giết Ni Khắc và Quang Linh. Đối phương đông người thế mạnh, Ngõa Đức không còn cách nào khác đành phải làm theo. Nhưng ngay trước khi bắn Ni Khắc, anh ta đã quay nòng súng về phía đồng nghiệp của mình. Ni không hiểu chuyện gì, Khắc thấy Ward bắn đồng nghiệp, liền chĩa súng vào anh ta và yêu cầu anh ta đầu hàng ngay lập tức. Ward không còn cách nào khác đành phải giải thích, nhưng không may đã tiết lộ việc giúp nội vụ điều tra Nick. Khi nghe Ward nghi ngờ mình, Nick hoảng sợ và kể ra sự thật ngày hôm đó. Hóa ra trong quá trình truy bắt tội phạm, anh ta đã truy đuổi nhầm người, bắt nhầm một thiếu niên thú nhân, vì vậy mới nói dối. Ngay khi Nick vừa dứt lời, một nhóm xã hội đen ập đến, bao vây họ. Rõ ràng là chúng đến vì ma trượng. Đối phương đông người, không thể tấn công. Vì vậy Ward, Finn và Nick đưa ma trượng lên xe, rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường. Con mồi đã bay mất. Turner trùm đầu chọc rất tức giận, ra lệnh cho đàn em đuổi theo không ngừng. Sau vài trận đấu kịch liệt, 3 người thoát khỏi băng đảng, chạy thoát. Nhưng ngay lúc đó, ma trượng trên xe bỗng trở nên hung dữ, nói phía trước có nguy hiểm. Ngay sau đó ma trượng bay lên không trung. Chưa kịp để Ward và người kia phản ứng, xe đã đâm vào một bức tường chắn. Hóa ra ma trượng có giới hạn khoảng cách, không thể thoát ra khỏi phạm vi quy định. Xe bị phá hủy, họ buộc phải tìm nơi ẩn náu gần đó. Mặt khác, Lila, trùm của băng đảng địa ngục, đã dẫn người đến căn hộ. Sau khi biết Quang Lâm bị 2 cảnh sát bắt đi, hắn ra lệnh cho thuộc hạ giải quyết những người trong nhà. Đồng thời, nhóm Ward lại bị băng đảng tìm thấy. Nick do cử động quá mạnh, vô ý làm rơi cây gậy phép. Đàn em băng đảng thấy vậy liền chạy đến lấy, nhưng hắn không biết rằng chỉ có Quang Lâm mới có thể chạm trực tiếp vào gậy phép, vì vậy đã phải bỏ mạng. Sau khi thoát khỏi họ, 3 người tiếp tục chạy trốn, thay quần áo rồi trốn vào một câu lạc bộ. Họ nghĩ ở đây sẽ tương đối an toàn, nhưng không ngờ ngay sau đó băng đảng đã đuổi theo. Hai bên lại đánh nhau. Cả câu lạc bộ lập tức hỗn loạn. Sau trận chiến, WAZR và đồng đội lại bị bao vây. Khi họ chuẩn bị chiến đấu đến cùng, người Lyra xông vào. Mặc dù họ chỉ có 3 người, nhưng đều được huấn luyện bài bản, ra tay tàn nhẫn, chẳng mấy chốc đã giải quyết hết đám thuộc hạ của đầu trọc. Trong lúc họ đang đánh nhau, Ward và 2 người kia nhân cơ hội trốn thoát.
trốn vào một trạm xăng để xử lý vết thương. Khi Ward đang rửa vết thương, hai người trò chuyện. Họ phân tích tình hình hiện tại, quyết định không thể ngồi chờ chết, phải chủ động tấn công, nên đã liên lạc với điều tra viên liên bang. Ward muốn giao cây gậy phép cho điều tra viên liên bang, nhưng với điều kiện họ phải đảm bảo an toàn cho Ward và những người khác và khôi phục danh dự cho Ward. Ward nói ra yêu cầu của mình, nhưng chưa kịp đợi đối phương trả lời, tín hiệu đã bị thuộc hạ của Lila cắt đứt. Ward và đồng đội vừa định chạy trốn, Lila đã dẫn người đuổi tới. Trận chiến lần này còn khó khăn hơn trước, rõ ràng Ward và đồng đội không phải là đối thủ của họ. Trong lúc nguy cấp, cô gái Quang Lâm đã thể hiện tài năng. Cô ấy phối hợp chiến đấu với Ward, một người cướp súng, một người kích nổ. Dưới sự che chắn của vụ nổ, ba người lại một lần nữa thoát nạn, nhưng không may là họ vừa thoát hang sói lại rơi vào hang hổ, bị thú vương bắt được. Nhìn Nick, thú vương vô cùng tức giận, chất vấn anh ta tại sao lại làm tay sai cho loài người, còn bắt anh ta giao ra ma chướng. Nick không chịu, thú vương ra lệnh giết họ, nhưng con trai thú vương vẫn chần chừ không ra tay, bởi vì cậu ta chính là thiếu niên thú nhân được Nick thả đi. Biết được tình hình này, thú vương trực tiếp đuổi con trai đi, rồi lập tức cho người đâm chết Nick, ném xuống vực sâu. Nhìn thấy Nick bị giết, cuối cùng Quang Lâm đã lấy ra cây gậy phép, hướng về phía vực sâu thi triển phép thuật, cứu Nick rơi xuống lên, sau đó lại dùng gậy phép cứu sống Nick. Nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, mọi người đều kinh ngạc. Sau khi hoàn hồn, tất cả thú nhân đều quỳ xuống, bởi vì họ có một lời tiên tri, người đầu tiên được gậy phép cứu sống sẽ dẫn dắt họ phục hưng tộc thú. Do sử dụng gậy phép quá độ, cơ thể của Quang Lâm đã bị phản vệ. Thấy tình hình đó, cô vội vàng đưa anh ta rời đi. Sau đó Quang Lâm nói với họ, anh ta tên là Tina, là một thành viên của luyện ngục đảng. Trong một lần tình cờ, anh ta biết được mục đích Lena thành lập luyện ngục đảng, đó là hồi sinh ma quân. Sau khi biết sự thật, anh ta đã trốn đi và bị truy sát giữa đường. Người phụ nữ bị gắn trên tường kia chính là tác phẩm của anh ta. Nói xong, cơ thể của Tina càng lúc càng yếu đi. Để cứu anh ta, Wolf và người kia đưa anh ta quay lại căn hộ, bởi vì chỉ có nước suối nóng ở đó mới có thể giúp anh ta hồi phục. Nhưng điều họ không ngờ là Lila và những người khác đã mai phục sẵn ở đó. Khi thấy họ xuất hiện, lập tức phát động tấn công. Nhưng điều bất ngờ là lần này sức chiến đấu của ba người Wolf rất mạnh, không tốn nhiều sức đã giải quyết xong hai thuộc hạ của Lila. Sau đó họ chuyển sự chú ý sang Lila. Chỉ thấy một người dùng trói buộc, một người dùng súng, một người vung gậy phép, hợp lực tiêu diệt Lila. Sau khi Lila chết, Wolf bế Tina đang thoi thóp đến suối nước nóng và theo chỉ dẫn của anh ta đặt vào trong nước suối. Trong quá trình Tina hồi phục, Lila đã chết với sự giúp đỡ của phép thuật, bất ngờ sống lại và lén lút đến sau lưng Nick, dùng dây treo anh ta lên không trung, lấy lại được gậy phép. Sức mạnh của Lila tăng vọt, chỉ khẽ điểm một cái đã đánh bay Wolf đang bảo vệ bên cạnh Tina, kéo ra khỏi suối nước nóng, rồi lôi cả Tina ra ngoài và tiến hành tẩy não cô ấy để cô ấy quay về tổ chức. Thấy Tina kiên định lập trường, Lila liền giơ đũa phép lên định ra tay giết chết cô ấy vào thời khắc quan trọng. Nick đã cắt đứt dây trói, nhặt khẩu súng dưới đất, bắn văng cây đũa phép khỏi tay Lila. Nhìn cây đũa phép rơi xuống, Lila chợt nảy ra một ý, định dùng đũa phép để giết chết Ward, vì người thường chạm vào đũa phép sẽ gây nổ. Nhưng không ngờ rằng anh ta lại là một pháp sư tiềm năng. Ngay lập tức, Tina đã dạy anh một phép tấn công đơn giản. Ward đã đọc theo, không ngờ hiệu quả lại mạnh đến thế. Chỉ một phát đã khiến Lila tan thành tro bụi. Lila đã chết, Tina cũng không thoát khỏi cái chết. Chỉ có Ward và Nick sống sót. Sau vụ nổ, mọi thứ đã trở lại bình thường. Khi họ tỉnh dậy, phát hiện bên ngoài có rất nhiều cảnh sát và người thú. Khi nhìn thấy Nick, những người thú đều giơ tay phải lên, thể hiện sự kính trọng với anh. Nick vui mừng khi được đồng tộc công nhận. Những nỗ lực của anh cuối cùng đã được đền đáp. Còn những kẻ tà thuật đã bị người có trách nhiệm dẫn đi. Cuối phim, điều tra viên liên bang đã tìm thấy Ward và Nick. Mọi người đều ngầm phủ nhận sự tồn tại của phép thuật. Sau trận chiến lớn năm 2000, tộc Tiên đã ban hành một lệnh cấm, không ai được phép sử dụng phép thuật. Nếu để thế gian biết được tộc Tiên tộc có người đã sử dụng phép thuật, nhưng hậu quả thật khôn lường. Sau đó họ công bố kết quả điều tra cho công chúng, che giấu sự thật. Họ ca ngợi Ward và đồng đội là những anh hùng bắt băng đảng tội phạm. Trong quá trình họ nhận khen thưởng, Tina đã qua đời xuất hiện tại hiện trường và chân thành chúc phúc cho họ. Toàn bộ bộ phim kết thúc ở đây. Phải nói rằng nhân vật Nick được xây dựng rất tốt, sinh ra ở tầng lớp thấp nhất của xã hội, nhưng nhờ vào nỗ lực của bản thân đã giành được sự tôn trọng của mọi người. Vì vậy đôi khi xuất thân không có nghĩa lý gì, số phận luôn nằm trong tay chính mình. Được rồi, phim đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn vào kỳ sau. Tạm biệt. Nhìn kỹ trần nhà của hội trường bỗng nhiên bị vỡ. Một người đàn ông từ trên lao xuống. Chỉ thấy anh ta khoác áo choàng đỏ, mặc giáp địa ngục, oai phong xuất hiện trước mặt mọi người. Sau khi đứng vững, người đàn ông túm lấy cổ Jason, rồi ném anh ta văng xa hàng chục mét. Thấy chủ nhân gặp nguy hiểm, nữ đặc vụ giương súng tiểu liên nhắm vào người đàn ông và xả đạn. Hiện trường hỗn loạn. Trong trận chiến, bụng người đàn ông trúng đạn, anh ta trốn vào nhà vệ sinh. Ngay lúc đó, chuyện kỳ diệu đã xảy ra. Vết thương phát ra ánh sáng xanh và dần dần lành lại. Điều này khiến người đàn ông vô cùng phấn khích. Sau khi cơ thể hồi phục, anh ta bắt đầu phản công. Chỉ thấy hắn từ trên trời rơi xuống, một cú đá hất ngã nữ đặc công xuống đất. Nữ đặc công định tấn công lén, nhưng không ngờ bộ giáp địa ngục của gã đàn ông có hệ thống phòng thủ tự động, chân cô ta bị kẹp lại và ném văng ra ngoài. Gã đàn ông định nương tay, nhưng nữ đặc công không biết sống chết còn khiêu khích.
bị bắn thủng như tổ ong rồi rơi từ trên lầu xuống, chết ngay tại chỗ. Rất nhanh sau đó, một đội quân đông đảo kéo đến, phát động tấn công dữ dội vào gã đàn ông. Gã đàn ông thấy tình hình không ổn, kích hoạt hệ thống phòng thủ của bộ giáp, nhưng vẫn bị một phát đạn pháo bắn văng ra. Trong lúc rơi xuống, bộ giáp trên người gã tự động phóng ra dây xích, móc vào tường, giữ gã treo lơ lửng giữa không trung. Sau đó gai nhọn trên tay biến thành đĩa hút, cho phép gã leo trèo tự do trên tường. Để tránh kẻ địch, gã đàn ông nhanh chóng trèo đến một góc. Khi sắp bị địch phát hiện, áo choàng hồng liên xuất hiện đầy oai phong, hóa thành cảnh vật xung quanh, hòa gã đàn ông vào môi trường xung quanh. Thành công thoát khỏi sự truy đuổi của binh lính, không tìm thấy mục tiêu, binh lính định rút lui, nhưng ngay lúc đó, gã đàn ông vô ý trượt chân, vị trí bị lộ, gã xoay người bỏ chạy, kết quả bị loạt đạn dày đặc bắn trúng. Ngay trước giây phút chạm đất, áo choàng hồng liên lại xuất hiện, mang gã bay đi. Sau khi thoát thân thành công, gã đàn ông đứng trên đỉnh tháp, nhìn xuống toàn thành phố. Bầu trời đêm tĩnh lặng khiến anh nhớ về quá khứ. Hóa ra người đàn ông tên là Tiểu Hắc là một đặc vụ của Cục Thanh niên Trung ương, chuyên phụ trách nhiệm vụ ám sát. Có lần anh nghe theo chỉ thị cấp trên, cho nổ tung một chiếc máy bay, kết quả là làm chết 26 dân thường sống ở khu vực xung quanh. Dù Tiểu Hắc là một sát thủ, nhưng anh cũng có nguyên tắc riêng, anh không bao giờ sát hại người vô tội. Trước khi thực hiện nhiệm vụ, cấp trên Jason đã nói rõ với anh, xung quanh sân bay không có người ở, vì thế anh mới yên tâm hành động. Đối với hành vi lừa dối của Jason, Tiểu Hắc vô cùng tức giận, nên đã tìm Jason để chỉ trích hành vi của hắn. Nữ đặc vụ bên cạnh nghe lời Tiểu Hắc nói, đi đến bên cạnh anh châm chọc, anh không làm được thì để tôi làm, người như anh chẳng làm được việc lớn đâu. Nhìn thái độ của hai người, Tiểu Hắc cảm thấy thất vọng nên đề xuất rời khỏi tổ chức. Nghe Tiểu Hắc nói vậy, Jason nói có thể cho anh đi, nhưng phải hoàn thành nhiệm vụ cuối cùng. Triều Tiên vẫn đang bí mật nghiên cứu vũ khí sinh hóa. Nhiệm vụ lần này của Tiểu Hắc là phá hủy căn cứ bí mật của họ để sớm rời đi. Tiểu Hắc nhận nhiệm vụ và một mình đột nhập vào căn cứ. Sau khi hạ gục vài tên gác, Tiểu Hắc bắt đầu tiến về trung tâm căn cứ. Kết quả phát hiện có người đã đến trước anh, không chỉ giải quyết xong bảo vệ mà còn đặt sẵn bom từ trước. Khi Tiểu Hắc đang nghi hoặc, Jason từ từ bước xuống từ tầng trên. Hóa ra tất cả đều là âm mưu của hắn. Chỉ một ngày trước đó, sứ giả địa ngục Tam Giác Ma tìm đến Kiệt Tôn. Hắn nói sẽ giúp Kiệt Tôn thống trị thế giới loài người, nhưng điều kiện là phải đưa Tiểu Hắc xuống địa ngục. Từ trước đến nay, thiên đường và địa ngục luôn chiến tranh. Để mở rộng lực lượng quân đội, chúng định bắt đầu từ nhân giới. Lần này Ma Vương địa ngục cử Tam Giác Ma đến, một mặt là để hắn gây họa nhân gian, mặt khác là để tìm một chiến binh siêu cấp thay Ma Vương địa ngục thống lĩnh quân đoàn địa ngục, và Tiểu Hắc chính là lựa chọn tốt nhất của hắn. Khi biết được kế hoạch của Kiệt Tôn, Tiểu Hắc tức giận không thể kiềm chế, định giết Kiệt Tôn, nhưng chưa kịp ra tay đã bị nữ đặc công phục kích bắn ngã. Sau đó nữ đặc công phun xăng lên người Tiểu Hắc. Kiệt Tôn thản nhiên lấy điếu thuốc khỏi miệng, châm lửa đốt anh ta. Khi Kiệt Tôn và cô ta rời đi, căn cứ xảy ra vụ nổ dữ dội. Tiểu Hắc lập tức thiêu rụi trong biển lửa. Không biết đã qua bao lâu, Tiểu Hắc tỉnh dậy trong một con hẻm tồi tàn ở khu ổ chuột, quan sát môi trường xung quanh. Anh ta có vẻ bối rối, không hiểu sao mình lại sống lại. Nhìn con quái vật trong nước, Tiểu Hắc có phần suy sụp, đứng dậy đi ra ngoài. Vừa ra khỏi hẻm đã khiến người đi đường hoảng sợ. Lúc này một ông lão xuất hiện, ném cho anh ta một cái áo khoác, bảo anh ta che đi khuôn mặt xấu xí. Tiểu Hắc cảm ơn rồi vội vàng rời đi. Lúc này trong lòng anh chỉ có một suy nghĩ là mau chóng gặp được bạn gái Lê Lê. Khi anh đến nhà Lê Lê, phát hiện Lê Lê đã kết hôn với người bạn thân nhất của mình, TK, và đã sinh một đứa con gái xinh đẹp. Nhìn gia đình ba người hạnh phúc, Tiểu Hắc suy sụp, ngã quỵ xuống đất. Lúc này chú chó Bobby của Lê Lê ngửi thấy mùi của anh, chạy lại gần. Ba người Lê Lê theo ngay sau đó, nhưng họ không nhận ra Tiểu Hắc, còn coi anh là quái vật và định báo cảnh sát bắt. Chú Hề đang biểu diễn cho bọn trẻ chạy đến, nói Tiểu Hắc là đồng nghiệp của mình, rồi đưa anh ra ngoài. Sau khi về khu ổ chuột, chú Hề trở lại diện mạo ban đầu, chính là Tam Giác Ma. Hắn kể cho Tiểu Hắc về ký ức đã mất, thì ra Tiểu Hắc đã chết. Sau khi chết anh đến địa ngục và ký khế ước với Ma Vương để báo thù, hứa sau khi trả thù xong sẽ giúp Ma Vương dẫn quân đánh lên thiên đường. Ma Vương đã mất 5 năm để tái tạo thân thể và ban cho anh sức mạnh to lớn. Tam Giác Ma kể hết mọi chuyện cho Tiểu Hắc, nhưng Tiểu Hắc không tin. Không còn cách nào khác, Tam Giác Ma đưa Tiểu Hắc đến trước bia mộ của anh, trên đó ghi anh đã chết 5 năm. Để chứng minh lời nói của mình, Tam Giác Ma biến thành cái sảnh, tự mình giúp Tiểu Hắc đào mộ, với chút hy vọng cuối cùng. Tiểu Hắc mở quan tài, bên trong là một bộ xương khô, ngay cả sợi dây chuyền thường đeo cũng ở trong đó. Nhìn tất cả trước mắt, Tiểu Hắc nhớ lại nhiều chuyện, tức giận gào thét lên trời. Bên cạnh có 3 người trẻ tuổi, họ đến nghĩa trang thắp hương tổ tiên. Thấy Tiểu Hắc đau khổ như vậy, tưởng anh ta không nỡ xa người thân, tốt bụng tiến lên an ủi. Kết quả bị Tiểu Hắc đấm văng. Ký ức trở về, cơ thể Tiểu Hắc có sự thay đổi, vô số vảy mọc ra từ cơ thể anh ta, tạo thành bộ giáp địa ngục. 3 người trẻ tận mắt chứng kiến Tiểu Hắc biến hình, tưởng gặp phải ma, sợ hãi vấp ngã chạy đi. Đến nước này,
Tiểu Hắc chỉ có thể chấp nhận. Anh và Lý Lý không còn có thể bên nhau, kẻ gây ra tất cả là Kiệt Tôn. Giờ anh có sức mạnh khủng khiếp. Một đấm có thể đánh bay thùng rác, một đá có thể phá sập tường. Anh muốn tìm Kiệt Tôn báo thù, nhưng vừa quay người, bị một ông lão chặn lại. Ông ta tự xưng giống như quản lý của Tiểu Hắc. Trước đây cũng là đặc vụ, giờ là sứ giả của thiên đường. Tiểu Hắc nóng lòng báo thù, không muốn lý tới ông ta, càng không quan tâm thân phận của ông ta, trực tiếp bước đi. Cùng lúc đó, virus của Kiệt Tôn đã nghiên cứu thành công. Sau khi giết Tiểu Hắc, Tam Giác Ma thực hiện lời hứa, đã cho hắn một công thức virus đặc biệt và thuốc giải. Với loại virus này, Giả Tông có thể thống trị thế giới. Giờ virus đã được chế tạo thành công, hắn có thể dùng nó làm điều kiện, lôi kéo các thế lực quốc gia về phe mình. Mặt khác, Tiểu Hắc lén lút đột nhập vào kho vũ khí. Dù bây giờ anh có sức mạnh to lớn, nhưng vẫn chưa hoàn toàn làm chủ được. Tương đối mà nói, anh vẫn thích dùng súng hơn. Sau khi lấy được trang bị, Tiểu Hắc đến bữa tiệc của Giả Tông, muốn tiêu diệt hắn và xuất hiện cảnh ở đầu phim. Hồi ức kết thúc, Tiểu Hắc muốn gặp Lệ Lệ một lần nữa, nên đã đến đài phát thanh nơi cô làm việc. Gặp Ái Mi đang đợi mẹ ở hậu đài, nhìn con gái của người mình yêu, Tiểu Hắc cảm thấy vạn phần cảm khái, bắt đầu thuyết phục bản thân buông bỏ. Mặt khác, Tam Giác Ma tìm được Giả Tông, gặp hắn, Giả Tông tức giận không thể kìm nén, lớn tiếng chất vấn hắn, tại sao lại thả Tiểu Hắc ra, suýt hại chết mình. Đối mặt với Giả Tông đang tức giận, Tam Giác Ma rất bình tĩnh, hắn đưa ra một ý kiến cho Giả Tông, bảo Giả Tông kết nối công tắc nổ của căn cứ nghiên cứu virus với trái tim của mình. Một khi tim ngừng đập, căn cứ sẽ phát nổ, virus bên trong cũng sẽ được phóng thích. Tiểu Hắc luôn quan tâm đến dân chúng, như vậy sẽ không giết được hắn. Tam Giác Ma còn hứa với Giả Tông, địa ngục ma vương để thử thách Tiểu Hắc, tuyệt đối không để ai giết anh ta. Đối với hành động tự cho mình thông minh của Tam Giác Ma, địa ngục ma vương rất không hài lòng, hắn phái Tam Giác Ma xuống trần gian là để đảm bảo Tiểu Hắc hoàn thành nhiệm vụ. Tiểu Hắc chỉ cần giết Jason, giải phóng virus mới có thể thành công thống lĩnh quân địa ngục. Tam Giác Ma thừa nhận mình sai. Ma vương thấy thái độ hắn thành khẩn, quyết định cho hắn thêm một cơ hội nữa. Bên này Jason về liền cho chuẩn bị phẫu thuật, anh ta nghe theo lời khuyên của Tam Giác Ma để bác sĩ kết nối công tác của cơ sở nghiên cứu với trái tim của anh ta. Đồng thời, Tiểu Hắc trở về khu ổ chuột, cùng về với anh ta còn có Bobby. Thấy đứa trẻ bị bắt nạt, Tiểu Hắc đứng ra can thiệp, kết quả phát hiện kẻ bạo hành lại chính là cha của đứa trẻ. Can thiệp vào chuyện gia đình người khác, Tiểu Hắc có chút ngượng ngùng, dẫn Bobby quay người rời đi về chỗ ở. Tiểu Hắc phát hiện Tam Giác Ma không có ở đó, lúc này anh ta chợt nhận ra Tam Giác Ma có vấn đề. Hồi tưởng lại những trải nghiệm thời gian qua, Tiểu Hắc cảm thấy Tam Giác Ma có thể có liên hệ với Jason. Vì vậy khi Tam Giác Ma trở về, Tiểu Hắc đi thẳng vào vấn đề, nói ra suy nghĩ trong lòng. Tam Giác Ma cũng thẳng thắn, không chỉ xác nhận phỏng đoán của Tiểu Hắc, còn nói cho anh ta biết lý do Jason muốn giết anh ta là do sự xúi giục của mình. Sau khi biết sự thật, Tiểu Hắc hoàn toàn phẫn nộ, trực tiếp nổ súng vào Tam Giác Ma, bắn hắn ngã xuống đất. Nhưng Tam Giác Ma không dễ đối phó, chỉ thấy hắn đứng dậy và hiện nguyên hình là một con quái vật xấu xí to lớn. Sau đó hắn trộm lấy Tiểu Hắc, ấn cậu ta vào tường, thẻ chiếc lưỡi dài 2 mét liếm lên mặt Tiểu Hắc. Tiểu Hắc không chịu nổi, lập tức triệu hồi địa ngục khải giáp để thoát khỏi sự trói buộc. Tiểu Hắc liên tục bắn vào hắn, rồi cả hai cùng ngã từ trên lầu xuống. Tam Giác Ma bị thương nhưng không ảnh hưởng đến khả năng chiến đấu. Dựa vào sự hiểu biết về địa hình, hắn chơi trò trốn tìm với Tiểu Hắc. Tiểu Hắc cầm súng tìm kiếm bóng dáng Tam Giác Ma trên đường phố, kết quả bị hắn đánh lén. Tiểu Hắc bị thương, Tam Giác Ma biến về nguyên hình và khoe khoang trước mặt cậu ta, còn trêu chọc Lý Lý. Sau khi hắn rời đi, lão đầu xuất hiện trước mặt Tiểu Hắc, cứu cậu ta. Lão đầu khuyên Tiểu Hắc để Tiểu Hắc trở thành đồng minh của mình. Ông ấy nói với Tiểu Hắc, Ma Vương đang lợi dụng cơn giận của cậu, nuốt chửng lý trí của cậu. Một khi cậu trở thành con rối của Ma Vương, nhân gian sẽ biến thành địa ngục, người dân vô tội sẽ mất mạng vì điều này. Nói xong ông ấy còn thể hiện siêu năng lực của mình, khiến Tiểu Hắc tâm phục khẩu phục. Trong những ngày tiếp theo, lão đầu đã huấn luyện Tiểu Hắc một cách chuyên sâu, dạy cậu cách dùng ý niệm điều khiển siêu năng lực cũng như cách sử dụng đúng địa ngục khải giáp và hồng diện đấu bào. Dưới sự huấn luyện của ông lão, sức mạnh chiến đấu của Tiểu Hắc tiến bộ vượt bậc. Hôm nay Tiểu Hắc lại đối đầu với Tam Giác Ma. Hai người lái xe tấn công nhau trên đường. Đối mặt với những quả cầu lửa từ Tam Giác Ma, Tiểu Hắc cẩn thận né tránh. Thấy những quả cầu lửa ngày càng dày đặc, cậu triệu hồi áo choàng đỏ, bọc chặt lấy mình và xe, tạo thành một tấm chắn hoàn hảo. Thấy cầu lửa không thể làm hại Tiểu Hắc, Tam Giác Ma mở xe bồn dầu, chất lỏng màu xanh lá tràn ra, trong tích tắc tràn ngập cả đường. Tiểu Hắc lái xe không cẩn thận bị ngã, Tam Giác Ma nắm lấy cơ hội quay đầu xe, lao về phía Tiểu Hắc. May mắn Tiểu Hắc phản ứng nhanh, ném chiếc áo choàng đỏ ra. Áo choàng lập tức biến thành xe chiến đấu cơ giới. Hai xe đâm vào nhau, vụ nổ lớn hất văng tên hề. Còn Tiểu Hắc dưới sự bảo vệ của áo choàng đỏ vẫn bình an vô sự. Mặt khác, trong quá trình theo dõi công việc của Jason, Stuart phát hiện hắn đang âm mưu dùng virus để kiểm soát thế giới, nên đã lén thu thập chứng cứ, định tổng hợp tài liệu rồi tiết lộ cho truyền thông.
ngăn chặn kế hoạch của Jason, nhưng chưa kịp sắp xếp xong đã bị Jason đột ngột xông vào phát hiện. Sau đó Jason và gia đình Tam Giác Ma bắt cóc cả gia đình ba người họ, định dùng tính mạng họ để ép Tiểu Hắc đầu hàng. Khi Tiểu Hắc đến nơi, Lily bị trói trên giá, Jason đứng sau lưng cô, dùng dao kề vào cổ. Thấy Tiểu Hắc đi vào, Giả Tôn đe dọa anh ta phải đồng ý dẫn đội quân địa ngục tấn công thiên đường, nếu không sẽ giết Lệ Lệ. Một bên là người yêu, một bên là nhân loại. Tiểu Hắc do dự không quyết. Giả Tôn thấy anh ta chần chừ không quyết định, trực tiếp giết Lệ Lệ, tận mắt nhìn người mình yêu chết trước mặt. Tiểu Hắc mất đi lý trí, một cước đá văng Giả Tôn, sau đó biến lòng bàn tay thành dao nhọn, định kết liễu mạng sống của Giả Tôn. Ngay khi ra tay, bộ giáp trên người phát hiện điều bất thường. Tiểu Hắc dùng siêu năng lực nhìn, kết quả phát hiện tim của Giả Tôn được kết nối với công tắc kích nổ. Anh ta dùng siêu năng lực lấy công tắc ra, rồi tiêu hủy nó. Sau khi hoàn thành tất cả, Tiểu Hắc chậm rãi đi đến trước mặt Lệ Lệ, định đặt cô ấy xuống. Không ngờ Lệ Lệ đã chết bỗng đứng dậy, phát động tấn công anh ta, một nhát chém vào cổ họng. Hóa ra Lệ Lệ là Tam Giác Ma biến thành, hắn muốn xem Tiểu Hắc và Giả Tôn quyết đấu rồi ngồi hưởng lợi. Lệ Lệ thật sự không chết, mà bị hắn dùng siêu năng lực giấu đi. Nhìn Tiểu Hắc thoi thóp, Tam Giác Ma kiêu ngạo tột cùng, nhưng khi hắn định giết tất cả mọi người, lão đầu đột nhiên xuất hiện. Tam Giác Ma biết mình không phải đối thủ của lão đầu, xoay người bỏ chạy. Lão đầu rút con dao trên cổ Tiểu Hắc, vết thương nhanh chóng lành lại. Sau khi Tiểu Hắc hồi phục sức lực, hai người bàn bạc với nhau, quyết định đến địa ngục để ngăn chặn ma vương. Nhưng điều họ không ngờ tới là ở địa ngục, sức mạnh của lão đầu bị hạn chế, không thể phát huy sức mạnh thực sự, chỉ có thể trông cậy vào Tiểu Hắc. May mắn thay, Tiểu Hắc không phụ lòng mọi người, đã phát huy sức mạnh đến cực hạn, thành công đánh bại Tam Giác Ma. Vừa kết thúc trận chiến, ma vương dẫn theo quân đoàn địa ngục xuất hiện. Mặc dù Tiểu Hắc có sức mạnh mạnh mẽ, nhưng vẫn chưa phải đối thủ của ma vương. Dù sao năng lực của cậu cũng do ma vương truyền dạy. Bất đắc dĩ, cậu đành đưa lão đầu nhanh chóng trở về nhân gian. Lúc này Lily đã nhận ra thân phận của Tiểu Hắc, nhưng tình hình hiện tại không phải lúc hàn huyên, cậu cũng không nói gì nhiều, dẫn đứa trẻ ngồi sang một bên. Lúc này cậu bé dẫn theo Bobby chạy đến. Nhưng khi mọi người hạ cảnh giác và trò chuyện vui vẻ, Tam Giác Ma lại chạy đến, một phát túm lấy Tiểu Hắc. Sau khi quật ngã vài lần, nơ hờ cắn vào đầu Tiểu Hắc. May mắn thay, giáp địa ngục của Tiểu Hắc kịp thời bảo vệ cơ thể, đâm xuyên đầu Tam Giác Ma bằng gai nhọn. Tiếp theo, Tiểu Hắc triệu hồi xích sắt từ trong cơ thể, quấn nhiều vòng rồi kéo đứt đầu Tam Giác Ma. Lần này Tam Giác Ma đã chết hẳn, không còn cơ hội quấy phá nhân gian nữa. Sau khi mọi chuyện kết thúc, Joker đã kể cho truyền thông về những việc làm của Jason và toàn bộ sự việc Jason bị bắt, mọi thứ trở lại yên bình. Vào cuối phim, Tiểu Hắc kế thừa chức vụ của lão đầu, giúp thiên đường chống lại địa ngục, bảo vệ hòa bình thế giới loài người. Là một bộ phim về đề tài siêu anh hùng, thiết lập nhân vật của Tiểu Hắc rất đáng chú ý, tràn ngập mỹ học bóng tối. Bộ phim này được sản xuất năm 1997. Đối với thời kỳ đó, làm được một bộ phim như vậy là rất tốt. Được rồi, bộ phim này đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn vào kỳ sau. Tạm biệt ông lão hơn 70 tuổi này, không chỉ từng đánh nhau với Hitler, mà còn tặng cho Parmenides cách đây 3.000 năm một chiếc đồng hồ hiện đại. Nhưng ông có một sở thích kỳ lạ không ai biết, đó là thích các loại côn trùng có độc, nào là bọ rùa, nhện, rết, ông đều thích. Lý do ông thích những thứ này hoàn toàn là vì một chiếc đồng hồ kỳ lạ. Hóa ra không lâu sau đó, Joner gặp con gái của người đồng nghiệp cũ, tiến sĩ Bessel, cô Helena, và đề cập đến tuyệt tác của Parmenides để lại vòng xoay định mệnh, hy vọng có thể từ tiến sĩ Joner nhận được một số thông tin để có thể kế thừa nguyện vọng của cha, tiếp tục nghiên cứu vòng xoay định mệnh. Sau khi biết đối phương muốn nghiên cứu vòng xoay định mệnh, John dẫn cô ấy đến kho của trường. Bên trong cất giữ vòng xoay định mệnh đã bị hư hỏng. Helena còn tưởng phải tốn nhiều công sức, nhưng kết quả lại dễ dàng không ngờ. Còn vòng xoay định mệnh là do Parmenides sau khi nghiên cứu quy luật chuyển động của các thiên thể ngoài trái đất chế tạo ra, dự đoán khí tượng và hiện tượng nhiễu loạn, có thể mở ra khe nứt thời gian. Và người tìm kiếm vòng xoay định mệnh này không chỉ có Helena, mà còn có tên cảnh sát trưởng Mỹ tham lam. Để hoàn thành nhiệm vụ, họ thậm chí đã bắn chết 2 giáo viên vô tội, rồi xông vào kho của trường học, tiến gần đến Helena và tiến sĩ Jones. Và tiến sĩ Jones phát hiện ra lý tưởng của Helena không hợp với mình. Ông ấy không muốn nghiên cứu bánh xe định mệnh mà muốn đem đi đấu giá để trả khoản nợ cờ bạc hàng triệu. Khi hai người đang tranh cãi, các đặc vụ xuất hiện trước mặt họ với ý đồ xấu. Helena đã trốn thoát trước, còn tiến sĩ Jones dù già nhưng vẫn mạnh mẽ ở lại đương đầu. Helena hoàn toàn không biết ơn, thậm chí còn qua cầu rút ván trực tiếp khóa tiến sĩ Jones trong phòng kho. Bị dồn vào đường cùng, Jones quyết định liều một phen, từ xe đạp thành xe máy. Ông ấy chơi trò domino cỡ lớn trong kho, hàng loạt kệ đổ xuống. Nhưng những nỗ lực này không mang lại cơ hội thoát thân cho tiến sĩ Jones. Cuối cùng ông vẫn bị các đặc vụ bắt được. Còn về phần Helena, với thân pháp linh hoạt, cô ta lặng lẽ hòa vào đám đông diễu hành lễ hội. Các đặc vụ mất dấu mục tiêu, hỏi Jones về mối quan hệ giữa hai người. Jones nắm đúng thời cơ đấm ngã một cảnh sát, rồi cướp một con ngựa, bắt đầu cuộc trốn chạy trên lưng ngựa. Đầu tiên ông ta phi ngựa qua đám đông, nhưng lại bị các đặc vụ lái xe bao vây.
Jones đường cùng liều mạng, trực tiếp cưỡi ngựa chạy vào ga tàu điện ngầm. Đây chính là ưu điểm của tàu điện ngầm Mỹ, người ma hay ngựa đều có thể vào, và trên sân ga không có rào chắn. Điều này giúp tiến sĩ Jones dễ dàng lẻn vào đường hầm. Nhưng vừa thoát khỏi miệng hổ lại xa vào hang sói. Một đoàn tàu điện ngầm đang lao tới. May mắn phía trước có một đường hầm để tránh, nhưng chưa kịp thở. Phía sau lại có một đoàn tàu khác đang lao tới, nhưng số phận luôn ưu ái nhân vật chính. Jones trong thời khắc nguy cấp kẹp chặt ngựa và nhảy mạnh, may mắn nhảy lên được sân ga và thành công chen vào tàu điện ngầm trước khi cửa đóng, để lại các điệp viên phía sau lớp cửa kính mỏng. Lúc này vụ án giết người ở trường học đã lên tràn nhất mục xã hội. Jones bị liệt vào danh sách nghi phạm chính. Không còn cách nào khác, anh phải tìm được Helen Mann mới có thể chứng minh sự trong sạch của mình. Lúc này anh được coi là phiên bản Mỹ của người đàn ông bị oan trên tàu điện ngầm. Nhưng lúc này Jones vẫn chưa biết mình đã bị một người bạn cũ theo dõi. Đây là một người từ thời Thế chiến II đã từng gặp Jones. Tiến sĩ Jones vì tò mò mãnh liệt đã từng bị quân Đức Quốc xã bắt giữ. Trong thời gian đó, anh bị sĩ quan Đức Quốc xã tra tấn để hoàn thành mệnh lệnh của cấp trên, sử dụng ngọn giáo Longinus dính máu của Chúa Giêsu để đạt được mục đích thống nhất. Viên sĩ quan không cho phép bất kỳ sai sót nào nên định hành hình Jones. Ngay lúc đó, quân đồng minh bắt đầu nã đạn không phân biệt. Dưới là đạn pháo, quân Đức Quốc xã quyết định rút lui trước, còn Jones đang bị treo cổ một bên, cố kéo dài thời gian, vừa cắt đứt dây thừng trên người. Ngay lúc đó, một quả đạn pháo từ trên trời rơi xuống, xuyên thủng sàn nhà và rơi xuống tầng dưới. Khi các binh sĩ khác đang vây quanh, tên lửa phát nổ, chỉ có Jones đang treo trên chân nhà, bình an vô sự. Nhưng anh ấy chỉ tạm thời an toàn, vì vụ nổ khiến bức tượng nối với dây thừng trên cổ anh lung lay, cuối cùng đứt rơi xuống vực sâu. Dây thừng siết chặt dần, G.O.P. hở tờ cuối, Jones giật đứt dây thừng trên cổ mới thoát được một kiếp. Đồng thời, người đồng nghiệp cũ tiến sĩ Besso bị chỉ huy nội thúy đưa lên tàu, chuẩn bị cùng Thánh Thương về tổng hành dinh. Jones sau khi thoát khỏi để đuổi theo đã chiếm một chiếc xe hơi, không ngờ lính phía sau lại muốn đi nhờ. Jones đành phải tạm thời giữ bình tĩnh, sau đó tại ngã rẽ với một cú quẹo gấp, thành công bỏ rơi những người lính khác, phóng nhanh về phía đoàn tàu. Trên đường đi, Jones trước tiên đã giải quyết một nhóm lính đi mô tô, sau đó lợi dụng cây cối chặt đôi chiếc mô tô. Sau khi thành công giải quyết kẻ địch, tiến sĩ Jones nhờ thân thủ nhanh nhẹn trực tiếp nhảy lên nóc tàu, tiến về phía toa tàu. Khi đến toa tàu, Jones bị lính của nội thúy nhầm là chỉ huy, vì vậy anh quyết định thuận nước đẩy thuyền, định mang Thánh Thương đi một cách bình an. Nhưng một lỗ đạn ở phía sau đã tiết lộ danh tính của anh ta, vì vậy Jones quyết định bỏ chạy. Sau nhiều khó khăn, cuối cùng anh cũng nhốt được lính gác bên ngoài cửa. Nhưng khi anh mở gói Thánh Thương, lại phát hiện tất cả nỗ lực của mình đổi lại chỉ là một món đồ giả, và tin về món đồ giả này cũng được tiến sĩ Waller của Đức Quốc xã phát hiện. Tuy nhiên họ cũng không hoàn toàn trắng tay, tình cờ trên tàu còn có một thánh vật khác, đó chính là thứ có thể mở ra bánh xe định mạch, có thể mở ra khe nứt thời gian. Đồng thời, tin về việc tiến sĩ Jones trốn thoát đã đến tai viên chỉ huy. Một cuộc rượt đuổi gay cấn diễn ra trên toa tàu chật hẹp. Jones trước tiên dùng Thánh Thương chặn chắc cửa toa tàu, sau đó trà trộn vào toa ăn để trốn, rồi chạy đi giải cứu tiến sĩ Bauer. Sau đó đấm ngã Waller và lấy bánh xe định mạch. Khi hai người đến đầu tàu, Jones phát hiện ra phía sau mình đầy dãy lính Đức Quốc xã, nhưng may mắn thay trời không tuyệt đường sống. Một quả đạn pháo từ trên trời rơi xuống, trực tiếp giết chết tên lính điều khiển súng máy đầu tàu. Súng máy mất kiểm soát quay ngược lại, Jones lập tức kéo ba nấp. Còn những tên lính Đức Quốc xã phía sau thì không may mắn như vậy, lần lượt thiệt mạng dưới hỏa lực của chính họ. Chỉ còn lại viên sĩ quan chưa bị hạ. Sau trận chiến ác liệt trong đường hầm, tiến sĩ Bauer bắn ra một phát đạn xuyên thủng tim viên sĩ quan. Còn về tiến sĩ Waller sau đó, do súng ép buộc, khiến hai người bất đắc dĩ phải giao nộp nửa chiếc đĩa định mạch. Nhưng Waller chưa kịp mừng, đã bị tòa nhà bên đường bắn rơi khỏi tàu. Hai người thoát nạn thành công. Điều bất ngờ là nửa chiếc đĩa định mạch đó vẫn còn trong tay Jones. Đó là nguồn gốc mối thù hàng chục năm giữa họ. Và để tìm lại nửa chiếc đĩa định mạch, Jones đuổi theo Helena và tình cờ gặp tiến sĩ Waller tại phòng đấu giá. Thế là phe của Jones, phe của Waller, Helena và em trai cô ta một phe. Ba nhóm người tại hiện trường đấu giá tranh giành chiếc đĩa định mạch. Và khi cuộc tranh giành đến hồi gay cấn, một nhóm khác đột nhiên xông vào, đó là người chồng xã hội đen của Helena, và thế là xuất hiện cảnh tượng náo nhiệt này. Waller ngồi xe hơi chạy phía trước, Jones và anh em Helena thì ngồi xe ba bánh đuổi theo, còn phía sau là một kẻ không biết sự thật. Chùm xã hội đen chỉ muốn tìm vợ. Khi tiến sĩ Jones đang tranh giành với băng đảng, Waller đã lên máy bay của cục điều tra, nhưng lúc này ông ta có mâu thuẫn với nữ thanh tra. Vì sự nóng vội của mọi người sẽ gây ra vấn đề ngoại giao giữa hai quốc gia, và đối với vấn đề này, Waller đưa ra cách giải quyết, đó là loại bỏ người đặt ra vấn đề. Vì vậy, ông ta ra lệnh cho thuộc hạ khống chế nữ thanh tra và giành quyền kiểm soát máy bay. Mặt khác, Jones biết được từ miệng Helena vị trí của nửa chiếc đĩa định mạch còn lại chính là vùng biển sâu Aegean của Hy Lạp. Với sự giúp đỡ của Rani, một người bạn cũ và chuyên gia lặn, ba người họ lập thành đội thám hiểm lặn xuống xác tàu La Mã cổ đại. Trong một thi thể,
Họ tìm được tấm bia đá ghi chép vị trí của bánh xe định mệnh, nhưng họ đã bị mai phục. Ngay khi vừa lấy được tấm bia và nổi lên mặt nước, đã bị Waller chờ sẵn chặn bắt. Nhưng chữ Hy Lạp trên đó đã làm khó tên phát xít già này. Lúc này Helena đứng ra nói rằng cô có thể dịch, nhưng cô ấy cần một khoản tiền. Sau khi nhìn thấy một túi kim cương, Helena bắt đầu giải mã chữ Hy Lạp trên tấm bia. Nửa còn lại của bánh xe định mệnh nằm trong lăng mộ Pyramides và vị trí ở gần Alexandria. Nhân lúc Waller sơ hở, Helena và Jones hợp tác, dùng thuốc nổ đã giấu để thoát thân. Hai người theo ghi chép trên tấm bia đến một địa điểm hoàn toàn ngược lại với nơi Helena đã nói với Waller, và theo hình chiếu của sao Trăng trên đó tìm được lối vào lăng mộ. Họ còn thấy trên tường mộ có hình bóng máy bay. Jones chưa kịp ngạc nhiên về điều kỳ lạ này thì họ đã gặp phải đủ loại côn trùng độc trong lúc Helena hoảng sợ bỏ chạy. Cả hai vô tình lạc vào một phòng mộ mới và nhờ một bánh răng mà giải được bí ẩn của lăng mộ. Đến được phòng quan sát của Pyramides, chỉ thấy trên một bộ xương đang ôm nửa còn lại của bánh xe định mệnh. Nhưng điều khiến tiến sĩ Jones ngạc nhiên là trên cổ tay của Pyramides lại đeo một chiếc đồng hồ hiện đại, và toàn bộ hành động này đều bị tiến sĩ Waller theo dõi. Vì vậy anh ta lại bắt đầu chơi mặt trược, ghép hai bánh xe định mệnh lại với nhau và đưa tiến sĩ Jones lên máy bay. Thông qua các ký hiệu phía trên, sau khi đo được kinh độ vĩ độ của khe nứt thời gian, tiến sĩ Waller thay quân phục phát xít. Điều này khiến tiến sĩ Jones nhận ra mục tiêu của Waller là quay về thời thế chiến 2, giết Hitler để trở thành thủ lĩnh phát xít mới và thống trị thế giới. Khi máy bay tiến về phía trước, một khe nứt tỏa sáng ẩn hiện trong đám mây dày đặc. Điều này khiến Waller vô cùng phấn khích. Nhưng ngay lúc đó, tiến sĩ Jones nghĩ đến một vấn đề, đó là sự dịch chuyển mảng kiến tạo. Pyramides chắc chắn không thể ngờ được các mảng lục địa liên tục di chuyển, nên khe nứt thời không này chắc chắn không phải là cổng dẫn đến thời thế chiến 2. Nhưng lúc này cảnh báo của anh đã quá muộn. Máy bay của họ cùng Helena đang đuổi theo phía sau đều bị hút vào khe nứt khổng lồ. Khi ánh sáng kỳ lạ tan biến, Jones nhìn qua cửa sổ, thấy trên đại dương các nhóm tàu chiến đối địch đang đối đầu. Waller phấn khích nói mình đã đến chiến trường Thái Bình Dương thời thế chiến 2, nhưng khi đến gần mới phát hiện đây đâu phải thế chiến 2, đây rõ ràng là thời kỳ chiến tranh La Mã cổ đại 3.000 năm trước, và lúc này Archimedes vẫn còn sống. Cũng nhìn thấy chiếc máy bay rơi, máy bay bị tấn công bởi lực bên ngoài, ngoại trừ Jones và Helena nhảy dù thoát thân. Waller và thuộc hạ đều thiệt mạng, và Pyramides cũng đã lấy được chiếc đồng hồ hiện đại từ tay người lính đã chết. Nền văn minh rực rỡ 3.000 năm khiến Jones muốn ở lại đây. Dù cho Pyramides đã trao cho bánh xe định mệnh hoàn chỉnh, anh ấy vẫn không muốn rời đi. May mắn thay Helena vẫn tỉnh táo, đã đấm cho Jones bất tỉnh, và khi anh tỉnh lại đã gặp người vợ đã mất từ lâu. Hóa ra việc du hành về quá khứ thực sự đã thay đổi tương lai. Dưới tác động của tình thân, Jones đã chấp nhận tương lai mới, và Helena cũng đã thành công kế thừa ý chí phiêu lưu của Jones. Kỷ nguyên săn bảo vật tiếp theo sẽ do cô ấy mở ra. Những đứa trẻ này tuy còn nhỏ nhưng đều là những tên móc túi chuyên nghiệp dày dặn kinh nghiệm. Một người phụ trách trộm cắp, người khác đứng trên mái nhà canh gác. Chúng còn sử dụng tiếng sáo để truyền tín hiệu cho đồng bọn, chỉ cho họ biết nên chạy hướng nào để không bị bắt. Đột nhiên tiếng sáo của Pete thay đổi. Khi mấy đứa trẻ tụ tập lại thì phát hiện thằng mập đã bị bắt. Giới quý tộc Anh quyết định đưa nó vào trại trẻ mồ côi. Pete vội vàng sắp xếp một tay trộm giỏi để thu hút sự chú ý của bọn vệ sĩ. Thừa lúc họ chưa kịp phản ứng, đã lấy chìa khóa cứu thằng mập ra. Pete lại lập tức dùng tiếng sáo kích động ngựa, khiến thùng hàng trên lưng ngựa rơi xuống, tạo cơ hội cho hai đứa tẩu thoát. Sau một màn trộm cắp thỏa mãn, mọi người bắt đầu chia của. Thủ lĩnh của chúng là Jimmy, một giáo viên dạy kiếm. Sau khi cứu họ ra khỏi sòng bạc ngầm, đã nuôi dạy một nhóm trộm chuyên nghiệp. Không ai đề phòng những đứa trẻ ở độ tuổi này nên chúng dễ dàng ra tay hơn. Gần đây Jimmy để ý một cửa hàng đồ cổ tên Haber, nhưng anh không muốn Peter đi theo. Chuyện này quá nguy hiểm, nếu thất bại mọi người sẽ vào tù. Peter rất không hài lòng. Ước mơ của cậu là trở thành cộng sự của Jimmy, luôn là một tay trộm lão luyện. Vì vậy Peter dẫn theo những đứa trẻ khác đến cửa hàng của Haber. Chúng thả chuột trong cửa hàng, đánh ngất chủ nhân khi ông ta ra ngoài, rồi đường hoàng vào lấy đồ. Nhưng Jimmy nhanh chóng phát hiện ra. Anh đến phòng nghỉ của bọn trẻ, phát hiện không có ai ở đó, liền cảm thấy có chuyện ở Haber. Quả nhiên Peter và những người khác đang lục lọi đồ quý. Anh tỏ vẻ không hài lòng nhưng vẫn đến kho của cửa hàng đồ cổ. Peter nhận ra Jimmy đang tìm kiếm thứ gì đó. Trên đỉnh tủ có một chiếc dương báu. Peter tìm thấy một thanh kiếm ngắn bên ngoài, muốn giúp cạnh dương báu. Lúc này Jimmy đã mở được dương. Bên trong có một quả cầu pha lê. Anh nhẹ nhàng gõ 2 cái vào quả cầu. Quả cầu pha lê bỗng phát ra ánh sáng vàng. Rồi Peter phát hiện mọi người đều biến mất. Cậu dùng thanh kiếm đâm vỡ quả cầu pha lê. Trong chớp mắt, Peter đến một thế giới băng tuyết xa lạ, thấy những cậu bé tụ tập gần đó. Nhưng bạn bè và Jimmy đã bị những tên cướp biển cũng từ nơi khác đến bắt giữ. Peter chỉ thấy may mắn, Phúc Khắc Tư trốn đi mà không bị phát hiện. Hai người bị côn trùng trong rừng đuổi theo. Khi chạy đến bờ sông, một tiếng sáo kỳ diệu vang lên. Thổ dân da đỏ địa phương đã cứu họ. Thủ lĩnh thổ dân bịt mắt họ lại, đưa Phi Đặc và Phúc Khắc Tư về bộ lạc và đãi họ một bữa tối thịnh soạn. Thủ lĩnh giới thiệu nơi này là đảo Vĩnh Hằng, không ai có thể trốn thoát, nhưng người sống ở đây không bao giờ già.
ví dụ như thủ lĩnh, hiện giờ ông đã 130 tuổi. Vẫn trẻ như một người đàn ông 40 tuổi, bọn cướp biển cũng vậy. Nữ thủ lĩnh cướp biển đã sống trên đảo Vĩnh Hằng 200 nm. Qua thám hiểm, ông biết được thế giới này có một số sức mạnh kỳ diệu. Như sản phẩm của cá voi cây có thể giúp người bay. Jimmy là một kiếm sĩ giỏi. Thông qua đấu với cướp biển, đã được nữ thủ lĩnh cướp biển để ý. Nữ cướp biển hy vọng Jimmy có thể giúp cô ta thống trị cả đảo Vĩnh Hằng. Vì Jimmy đến từ nước Anh 100 năm sau, cậu có kiến thức công nghệ hiện đại, chỉ cần đánh bại thổ dân, bảo vệ tinh linh cây, sẽ trở thành nữ hoàng của cả đảo Vĩnh Hằng. Mặt khác, Phi Đặc từ chối lời mời gia nhập bộ tộc của thổ dân. Cậu đi qua một đường hầm bí mật đến gần tàu cướp biển, muốn cứu Jimmy và những cậu bé khác, nhưng Phi Đặc ngạc nhiên phát hiện Jimmy đã trở thành tay sai của nữ cướp biển. Phi Đặc đau lòng nhảy khỏi tàu, được bạn bè chèo thuyền nhỏ đến cứu, nhưng Phúc Khắc Tư không kịp rời đi đã bị bọn cướp biển đâm chết. Cho cá sấu ăn, Peter cảm thấy rất hối hận. Cậu thổi chiếc sáo của mình, tiếng sáo thu hút người da đỏ đến. Đây là khúc nhạc và khung cảnh trong giấc mơ của Peter đến từ bộ tộc tinh linh cây. Peter nóng lòng muốn tìm ra tinh linh cây và suối khoáng đã biến mất, có lẽ như vậy sẽ đưa được bạn bè về nhà. Peter dựa vào ký ức trong giấc mơ cùng công chúa thổ dân chèo thuyền vào rừng, nhưng bọn cướp biển dưới sự dẫn dắt của Jimmy lén lút đi theo. Ban đêm Peter lại thổi sáo, một tinh linh phát sáng bay đến. Peter muốn đuổi theo, nhưng trời đã sáng, tinh linh cũng biến mất. Hai người đến một bức tường cao được tạo từ dây leo. Peter nhanh nhẹn trèo lên, cuối cùng nhìn thấy nơi ở của tinh linh được làm từ cây cổ thụ. Một pháp sư đi tới, tự xưng là nhà giả kim của nữ hoàng Elizabeth đệ nhất. Tất cả những công trình này đều do ông ấy dùng phép thuật tạo ra. Peter lừa được nhà giả kim, đưa cậu đến căn phòng phát minh của vợ ông, mở một cơ quan. Trên bầu trời xuất hiện những điểm sáng màu tím. Nhà giả kim nói đây chính là vũ trụ và điểm khởi đầu ở trung tâm chính là Neverland. Nhà giả kim cho Peter xem quả cầu pha lê trong cửa hàng đồ cổ, nói chỉ cần chạm vào là có thể quay về ngay. Peter lắc đầu, nói muốn đưa bạn bè cùng về. Lúc này chuông cửa căn phòng vang lên, hóa ra là bọn cướp biển đuổi theo. Nhà giả kim cũng mời nhóm người này vào, nhưng nữ cướp biển rất cực đoan, muốn trực tiếp kiểm soát quả cầu pha lê. Nhà giả kim không cho phép. Nhà thờ này là lãnh địa tuyệt đối của phép thuật của hắn. Cướp biển và nhà giả kim nhanh chóng đánh nhau, nhưng làm sao con người có thể chống lại đạn. Nhà giả kim trúng đạn và ngã từ cầu gỗ xuống, rơi xuống vách đá. Peter nhanh chóng chạy về tìm quả cầu pha lê, bị Jimmy đuổi theo ngăn cản. Nữ cướp biển đâm thẳng vào tim anh ta, đẩy xuống nhà cây. Nữ cướp biển còn bắt cóc công chúa thổ dân đi theo, đốt cháy tất cả các công trình. Nhưng cô ta không ngờ rằng Peter được vài tinh linh cây cứu. Anh ta được đẩy vào một hồ nước kỳ diệu, rồi được hồi sinh. Tinh linh cây cho rằng con người quá nguy hiểm, nên nhờ anh ta giúp lấy lại quả cầu pha lê. Để đổi lại, tinh linh cây sẽ đưa anh ta và bạn bè an toàn trở về thế giới cũ. Peter còn được ban cho một năng lực mới, đó là bay. Nhưng lần đầu Peter bay, vì quá ngạc nhiên suýt ngã chết. Dưới sự hướng dẫn của tinh linh cây, Peter lảo đảo, học cách kiểm soát cơ thể mình. Thời gian cấp bách, Peter bay thẳng đến tàu cướp biển. Bọn cướp biển vô cùng ngạc nhiên, tưởng anh ta là hồn ma trở về báo thù. Linh hồn đã tiết lộ vị trí của nữ cướp biển và Jimmy. Jimmy và nữ cướp biển đang tìm kiếm thành phố mỏ. Họ đứng trên cây cầu trong thành phố mạng nhện. Công chúa thổ dân không may ngã, được Peter chạy đến cứu. Việc anh ta chết đi sống lại khiến mọi người đều ngạc nhiên, càng tin vào sức mạnh kỳ diệu của các tinh linh cây. Peter chặt đứt mạng nhện dưới chân nữ cướp biển, muốn trả thù cậu ấy, nhưng vô ý bị nhện gần đó trói lại. Nữ cướp biển bắt cóc Peter và cơn giận dữ vì không có được sức mạnh đã trút lên người Peter. Công chúa thổ dân được cứu vội vã trở về bộ lạc, tìm kiếm sự giúp đỡ từ các cậu bé, hy vọng họ có thể cứu Peter. Nhưng Early, người đứng đầu, không đồng ý. Cậu ấy cho rằng Peter đã hại chết Fox. Early muốn gia nhập bộ lạc thổ dân, nhưng cậu ấy còn quá nhỏ, đối mặt với cá sấu không có sức chống cự. Cuối cùng thủ lĩnh thổ dân đã động viên cậu ấy. Khi Peter tỉnh dậy lần nữa, được Jimmy lén cứu khỏi tàu cướp biển. Hai người đi qua khu rừng tuyết để tìm cá voi cây. Peter và Jimmy đã làm hòa. Thực ra, mẹ của Peter là người yêu cũ của Jimmy. Sau khi mẹ mất, Jimmy đã đảm nhận vai trò người giám hộ của Peter. Peter nhanh chóng dẫn Jimmy đến đường hầm bí mật của bộ lạc Thụ Kinh. Chỉ là cậu ấy không ngờ, tất cả đều nằm trong kế hoạch của Jimmy. Jimmy đã phản bội, phía sau anh ta là nhóm nữ cướp biển. Peter vô cùng tuyệt vọng, nhưng chỉ có thể bất lực nhìn nữ cướp biển đi vào hang động chứa kho báu. Họ đốt cháy căn cứ của thần cây, ngọn lửa dữ dội thiêu rụi cả khu rừng, thu hút sự chú ý của người thổ dân. Thanh niên trong bộ lạc cầm vũ khí, nhanh chóng xuất kích, đánh nhau với bọn cướp biển. Peter dưới sự đe dọa của Jimmy dẫn nữ cướp biển đến hồ nước bí ẩn của vương quốc Thụ Kinh. Cậu ấy đã từng được hồi sinh ở đây. Nữ hải tặc nhảy thẳng vào, tái sinh từ lối ra. Toàn thân cậu ấy tỏa sáng, cũng có được sức mạnh bay lượn. Nhưng nữ hải tặc không vui được lâu, nổ tung như pháo hoa. Jimmy hỏi Peter đã xảy ra chuyện gì. Peter nói rằng cậu không biết. Jimmy suy sụp, chửi rủa Peter ích kỷ y như người cha ngu ngốc của cậu ta. Peter lúc này mới biết sự thật. Jimmy tuy yêu mẹ, nhưng lại căm ghét cha mình và đã tự tay dùng kiếm giết ông ấy. Khi Jimmy rút kiếm chĩa vào Peter, chuẩn bị tự tay giết con trai mình, người thổ dân đã đến kịp cứu Peter. Sự ngây thơ của Peter khiến bộ tộc thần rừng gặp tổn thất lớn. Để trừng phạt cậu ấy,
Các thần rừng quyết định cho cậu sống mãi, nhưng không cho phép có bất kỳ ký ức nào, mãi mãi sống trong đau đớn dày vò. Nhưng Tiểu Tiên đã ký khế ước với Peter, đã cứu Peter khỏi lời nguyền. Tình trạng của Peter rất tệ, cậu ấy hoàn toàn trở thành người thực vật. Tiểu Tiên vội đến tìm công chúa thổ dân. Sau khi công chúa cứu Peter, tình trạng của cậu mới dần tốt lên, chỉ là cậu đã mất phần lớn ký ức. Thêm vào đó, cậu đã sai lầm để Jimmy vào thánh địa. Thái độ của người thổ dân với Peter không còn thân thiện như trước nữa. Họ ném Peter xuống hố. Những người bạn nhìn thấy Peter trải qua tất cả từ xa, quyết định đoàn kết lại để cứu cậu ấy. Các cậu bé trói Peter lại để ngăn cậu bay đi. Thủ lĩnh Ca Lý nói với Phi Đặc về thân phận của anh và nơi anh sinh ra, nhưng Phi Đặc không tin. Anh nghĩ mình là một tinh linh cây đáng yêu. Ca Lý không còn cách nào khác, lấy ra cây sáo bên hông Phi Đặc, thổi khúc nhạc quen thuộc nhất với Phi Đặc, cuối cùng đã đánh thức toàn bộ ký ức của anh. Phi Đặc bay thẳng đến tàu cướp biển. Anh muốn tìm quả cầu thủy tinh bị Cadmy cất giấu trong một hang động ở đảo Ngưu Đầu. Trong khi đó, bọn cướp biển dưới sự dẫn dắt của Cadmy cũng đang lấy lại tinh thần, chuẩn bị dùng quả cầu thủy tinh để về Anh tuyển thêm người. Phi Đặc nghe lén được tất cả gần tàu cướp biển. Anh tìm công chúa để xin người thổ dân giúp đỡ. Công chúa không đồng ý. Cô không dám tin Phi Đặc, người của cô cũng không muốn bị Phi Đặc lừa thêm lần nữa. Người thổ dân còn bắt được những cậu bé đang chạy trốn. Từ miệng các cậu bé biết được vị trí quả cầu thủy tinh và kế hoạch của Cadmy. Người thổ dân cũng nhận ra sự nghiêm trọng của vấn đề. Nếu thật sự mang một đội quân từ Anh đến, có lẽ đảo Vĩnh Hằng sẽ nhanh chóng bị họ san phẳng. Người thổ dân nhanh chóng tập hợp quân, đi thuyền đến đảo Ngưu Đầu, đại bác của bọn cướp biển. Không thể ngăn được đông đảo người thổ dân. Còn trong hang động ở đảo Ngưu Đầu, Phi Đặc cũng ngăn cản Cadmy khởi động quả cầu thủy tinh. Hai người đánh nhau bằng kiếm. Một tên cướp biển bắn trúng Phi Đặc. Anh chỉ có thể bay đi trốn chờ cơ hội tiếp theo. Phi Đặc lén lút đi vòng đến điểm bù của bọn cướp biển, định lấy trộm quả cầu thủy tinh mà không ai hay biết, nhưng bị Cadmy phát hiện. Phi Đặc và Cadmy đã có một trận đấu kiếm kịch liệt. Công chúa thổ dân cũng dẫn đồng đội đến. Trong trận chiến, Tiểu Tiên của Peter bị bắn chết. Anh đau buồn, dùng mũ phủ lên thi thể của Tiểu Tiên, hoàn toàn đoạn tuyệt với Jimmy. Không đổ máu thì không chơi. Peter chặt đứt bàn tay cầm kiếm của Jimmy, thu hút cá sấu trên đảo. Anh đòi Jimmy trả đồng hồ quả quyết của cha mình. Jimmy ném mạnh vào mặt anh. Peter ngất đi, rơi ngay vào miệng cá sấu. Nhưng anh không từ bỏ, và phút cuối đã kiểm soát cơ thể bay ra ngoài. Các tiên nữ thể hiện sức mạnh phi thường, phá hủy hang động trong chốc lát. Peter cuối cùng đã lấy được quả cầu thủy tinh quan trọng, mang theo thi thể tiên nữ chạy trốn. Anh trở thành chủ nhân của quả cầu thủy tinh và hứa sẽ bảo vệ đảo Vĩnh Hằng mãi mãi. Nhiệt độ thấp xuất hiện khắp nước Mỹ, tuyết và gió phủ kín phần lớn đất đai. Cơn bão này lớn hơn nhiều so với trước đây, ngay cả đội cơ động cũng không thể giải quyết vấn đề. Mộc Lệ với tư cách chỉ huy trưởng đội cơ động, phụ trách chỉ huy hoạt động cứu hộ thảm họa. Đội cơ động nổi tiếng với việc cứu hộ núi lửa phun trào. Công ty có những nhân tài xuất chúng, nhưng luôn bị cục liên bang đè nén. Cơn bão đang đến gần hơn, đã bắt đầu có mưa đá lớn đập vỡ cửa sổ và mái nhà. Mộc Lệ và Griffin có hai đứa con, Clay và Racy. Họ đưa hai đứa trẻ đến trung tâm chỉ huy, dựa vào đường kính vòng tròn trong mưa đá, có thể đánh giá được chu kỳ luồng khí của bão. Nhiệt độ cũng đang giảm dần khi mưa đá hình thành. Điều này có nghĩa là mưa đá sẽ ngày càng to hơn. Mặc dù Cục Khí tượng Quốc gia có máy bay chống mưa đá, nhưng cơn bão với tốc độ nhanh hơn sắp đến. Máy bay không kịp cất cánh. Nhiệt độ sẽ ngày càng giảm trong những ngày tới. Hoa Kỳ cũng sẽ rơi vào cơn bão, hàng chục nghìn người sẽ bị ảnh hưởng bởi thảm họa. Phải làm sao đây? Họ nghĩ đến việc ngăn không cho mưa đá rơi xuống, dùng tên lửa nhân tạo chứa bạc Aegea phóng lên. Nó có thể hấp thụ hơi nước ở độ cao thấp trong bão, làm tăng nhiệt độ trong vùng bão. Như vậy đường kính của mưa đá sẽ giảm. Nói là làm, mọi người chia thành nhiều đội. Họ phải đến 3 địa điểm khác nhau, lắp đặt thiết bị dẫn đường để định hướng cho tên lửa. Trước khi xuất phát, họ phải mặc trang bị đặc biệt. Trên tay áo có thiết bị liên lạc để tiện liên lạc và phối hợp. Thời gian lắp đặt thiết bị rất gấp, chỉ có 3 tiếng đồng hồ. Đồng thời, giám đốc điều hành Cục Liên bang vừa nhậm chức. Tình cờ ông ta quen biết Mạc Lệ và những người khác. Cục Liên bang và đội cơ động có xung đột lợi ích. Thượng nghị sĩ yêu cầu giám đốc điều hành phải phản đối. Đội cơ động vô điều kiện, giám đốc điều hành rất khó xử. Đội 1 lái xe tiến về phía trước trong gió tuyết. Griffin đi cùng một đồng đội. Bão tuyết đột nhiên trở nên dữ dội, xe bị nổ lốp do chênh lệch nhiệt độ. Lúc này còn cách đích 60 dặm. Họ buộc phải dừng xe thay lốp. Còn Ray và Racy thì gặp phải tắc đường. Như vậy hai đội sẽ đến đích rất chậm. Thời gian phóng tên lửa sẽ rất gấp. Lúc này trung tâm chỉ huy lại có tin trung tâm y tế không chịu hợp tác. Họ lo ngại lực điện từ thiết bị dẫn đường sẽ gây nhiễu các thiết bị y tế của bệnh viện. Giải thích với họ cũng vô ích, nếu việc lắp đặt thiết bị trì hoãn, thời tiết sẽ càng trở nên tồi tệ hơn. Vì vậy Mạc Lệ và mọi người phải tìm cách thuyết phục họ. Trưởng ban hành chính gọi điện cho Mạc Lệ. Mạc Lệ giải thích tình hình hiện tại cho ông ấy. Việc phóng tên lửa cần phải được Cục Liên bang cho phép, nhưng rõ ràng là thời gian không còn nhiều và trung tâm y tế cũng không cho Mạc Lệ và nhóm của cô vào. Họ rất cần sự giúp đỡ của trưởng ban hành chính. Nghị sĩ cũng đang lắng nghe bên cạnh. Mạc Lệ và đồng nghiệp đến trung tâm y tế. Sau khi giải thích với Lễ Tân, họ xin phép lên tầng thượng để lắp đặt thiết bị, nhưng Lễ Tân không đồng ý với yêu cầu của họ. Hóa ra nghị sĩ chưa cho phép việc lắp đặt. Tốc độ gió đang không ngừng tăng lên khi Khắc Lôi và nhóm gần đến đích.
xe đột nhiên trượt và lệch khỏi làn đường, mặt đất đã đóng băng do ảnh hưởng của gió và tuyết, xe mất kiểm soát trong bão tuyết. Mặt khác, Mạc Lệ bị cục liên bang ngăn cản nghiêm ngặt. Cục liên bang cử một viên chức đuổi họ ra khỏi bệnh viện, thấy cách này không thành, họ buộc phải nghĩ cách khác. Mạc Lệ đành phải giả vờ bị thương để vào phòng cấp cứu. Sau khi qua mặt y tá, họ lên được tầng thượng, lắp đặt thiết bị xong, đồng nghiệp Griffin và những người khác cũng đang lắp đặt thiết bị. Thời gian phóng sắp đến, tên lửa đã sẵn sàng phóng. Chỉ còn thiết bị của Khắc Lôi và nhóm. Lúc này Khắc Lôi và nhóm gặp tai nạn, may mắn là Tracy chỉ bị thương nhẹ, không có gì nghiêm trọng. Mưa đá lớn cũng đang rơi đập vào nóc xe. Sau khi Khắc Lôi và mọi người tỉnh lại, khó khăn mở cửa xe, đặt thiết bị ở vị trí gần đó, sau đó liên lạc với trung tâm chỉ huy. Mặc dù vị trí có chút sai lệch, may mắn tên lửa phóng thành công. Mưa đá đã giảm xuống kích thước bình thường, ánh nắng cũng dần ló dạng. Khi mọi người vừa thở phào, một tin dữ lại đến. Kỷ băng hà mới sắp đến. Việc phóng tên lửa chỉ cải thiện được một phần nhỏ, phần lớn bão tố đang ập đến. Dù họ đã phóng thành công, cũng không thể thay đổi hoàn toàn cơn bão lớn này. Bão lan rộng khắp toàn cầu, tàu hỏa trật đường ray do mặt đất đóng băng. Người ở ngoài trời lập tức biến thành tượng băng. Ray và Tracy run rẩy trong xe chết máy. Máy sưởi bị do gì? Không khí lạnh xâm nhập vào trong xe, cửa xe đóng băng không thể mở, bộ đàm cũng không thể sử dụng, và họ không biết mình đang ở đâu. Hai người rơi vào tình thế nguy hiểm. Tracy tin rằng mẹ của Ray chắc chắn sẽ đến cứu họ. Trên đường trở về, Molly tình cờ gặp xe của Ray. Ray và Tracy cuối cùng đã được cứu. Họ đi xe của Molly trở về. Griffin đã về đến trung tâm chỉ huy trước. Lúc này thời tiết càng lúc càng tệ. Trong vòng 36 giờ ngắn ngủi, nhiệt độ đã giảm tới 20 độ. Mọi người trở về trung tâm chỉ huy. Nhiều cơn bão hội tụ trong dòng khí cao tốc. Nhiệt độ sẽ trở nên thấp hơn và lạnh hơn, có thể giảm đến mức không thể tưởng tượng được. Sau một ngày nữa sẽ lan rộng khắp thế giới. Nhiệt độ đã giảm xuống cực thấp. Làm sao để ngăn chặn tất cả điều này? Tên lửa chẳng có tác dụng gì. Cơn bão đã lan ra toàn cầu. Tình hình vô cùng nguy cấp. Lúc này một thành viên bỗng suy sụp tinh thần. Thái tử đuổi theo và lắng nghe anh ấy. Đối mặt với vấn đề nan giải này, anh ấy bất lực nhìn mọi người liều mình, mà không thể ngăn chặn nguy hiểm xảy ra. Anh ấy xem mọi người trong nhóm như gia đình, không muốn mất đi đội ngũ này. Mọi người trong nhóm đều có cùng suy nghĩ. Sau khi bình tĩnh lại, mọi người cùng nhau phân tích tình hình. Dùng ngân hàng điểm hóa không được, có lẽ có thể dùng một nguồn nhiệt khác thay thế. Dùng năng lượng mặt trời tạo nguồn nhiệt, làm nóng ngay trên điểm phân tách của không khí lạnh, làm suy yếu nó từ bên trong cơn bão. Năng lượng mặt trời thu thập từ vệ tinh ngoài không gian có thể phát huy tác dụng. Nhưng làm sao để tìm những vệ tinh này? Liên bang có đặc quyền điều khiển vệ tinh. Tìm họ giúp đỡ là cách tốt nhất, và cũng là cách duy nhất. Đồng thời bên cục liên bang, nghị sĩ đang xử lý việc ở miền Tây. Giám đốc điều hành nhận được cuộc gọi từ Mạt Lị. Mạt Lị khẳng định phải chặn được cơn bão này, nếu thất bại sẽ gây tổn thất lớn cho nhân loại. Cô ấy cần đặc quyền sử dụng vệ tinh. Giám đốc điều hành cũng đồng ý giúp liên lạc với cục vệ tinh. Ông ấy sẽ cố gắng thử. Đồng thời họ cũng phát hiện không khí lạnh làm từ trường trái đất tăng cường, do đó phá hỏng thiết bị liên lạc vệ tinh, nên họ phải điều khiển vệ tinh trong vòng 20 phút. Giám đốc điều hành đã liên lạc thành công với cục vệ tinh. Ngay khi Mạt Lị đang nói chuyện với cục vệ tinh, nhưng không khí lạnh ập đến, khiến mọi người trong văn phòng đông cứng thành tượng băng trong tích tắc. Sau đó mất liên lạc với trạm vệ tinh, giờ lại không còn cách nào. Lúc này chỉ có thể trông cậy vào phi thuyền không gian. Phi thuyền không gian có thể đạt đến quỹ đạo trái đất, nhưng có một khó khăn, lực va chạm của cơn bão rất mạnh. Trong quá trình bay lên không thể tránh khỏi, phi thuyền sẽ bị hư hại ở một mức độ nhất định. Còn có vấn đề về nhiên liệu đẩy, họ phải tìm thiết bị trong gió lạnh, vì vậy cần mặc quần áo bảo hộ giữ ấm đặc biệt. Mọi người lại một lần nữa tách ra hành động. Mạc Lệ và những người khác ở trung tâm chỉ huy. Khắc Lôi phụ trách lập trình cho phi thuyền để nó có thể liên lạc với tất cả vệ tinh. Nhưng điều họ không ngờ tới là thành viên nhóm Du Đạt đã phản bội. Anh ta có mối liên hệ mật thiết với nghị sĩ, luôn ẩn nấp trong nội bộ đội cơ động. Thu thập đủ tài liệu, cách Lý Phân lái xe đi tìm nhiên liệu đẩy. Nhiên liệu vốn được xe tải vận chuyển, nhưng do cơn bão quét qua, xe tải đã bị lật trong quá trình vận chuyển. Nhiên liệu đẩy cũng bị đổ ra. Nó là một hộp đen rất dày, giờ đã bị tuyết phủ kín. Bão tuyết khiến tầm nhìn bên ngoài rất kém. Cách Lý Phân cẩn thận lái xe tiến lên. Cuối cùng họ cũng đến được vị trí của nhiên liệu. Vì vậy Cách Lý Phân và một đồng đội xuống xe tìm kiếm. Không may sườn núi phía xa xảy ra tuyết lở. Một đồng đội bị thương chân trong lúc chạy trốn. Họ đành phải quay lại xe, lấy sẻng để đào. Sái Tây và cha cùng xuống xe. Hai người hợp tác đào chiếc hộp trong tuyết ra. Bên ngoài khó khăn chồng chất, chỉ còn lại 5 tiếng cuối cùng. Thế giới sẽ trở thành độ không tuyệt đối. Tàu vũ trụ phải được phóng trước thời điểm đó. Du Đạt gọi điện cho thượng nghị sĩ để xin chỉ thị. Cơn bão bên ngoài đã tràn vào xe. Trong chớp mắt, thượng nghị sĩ cũng đã thiệt mạng. Phi công của máy bay bị thương ở chân. Vì vậy nhiệm vụ lái máy bay được giao cho Mạc Lệ. Cất cánh là phần khó khăn nhất. Chỉ cần vượt qua thời tiết này, việc phóng tàu vũ trụ sẽ không còn là vấn đề. Trong máy bay đã chuẩn bị sẵn dù để họ dùng khi quay về trái đất. Mạc Lệ và Griffin mang theo hy vọng xuất phát, và thế là máy bay cất cánh rời khỏi trái đất. Không may là bộ ổn định đã hỏng. Họ tập trung điều chỉnh vị trí vệ tinh, nhắm vào tầng khí quyển cao nhất của cơn bão.
Để nguồn nhiệt phát huy tác dụng, các vệ tinh liên kết với nhau, chuẩn bị mở rộng bộ phận kính chắn nắng. Hai vệ tinh do không điều chỉnh đúng vị trí đã va chạm và phát nổ. Các vệ tinh khác chỉ có thể ở nguyên vị trí. Dần dần có vệ tinh biến mất khỏi RAN. Trong thời khắc khẩn cấp, nếu tất cả vệ tinh đều biến mất, toàn bộ kế hoạch sẽ thất bại. Griffin bình tĩnh lại, đề xuất giải pháp quay lại quỹ đạo bằng dù. Viền bạc của dù sẽ phản xạ nhiệt và ánh sáng. Nếu có thể nhắm đúng vị trí, nó cũng có thể trở thành nguồn nhiệt. Nhưng đó là việc khá mạo hiểm. Lực va chạm của dù không ổn định, có thể họ sẽ không thể quay về trái đất. Dù vậy, họ vẫn phải làm điều đó vì những đứa trẻ và vì toàn thể nhân loại. Họ đã ngắt liên lạc với trung tâm chỉ huy, điều chỉnh máy bay vào đúng vị trí. Mở dù, năng lượng mặt trời của vệ tinh thông qua phản xạ chiếu thẳng vào tâm bão. Sức mạnh của cơn bão dần suy yếu. Đồng thời, phi thuyền đang hạ cánh thẳng đứng. Lực hấp dẫn mạnh khiến dù bay phất phơ. Thân máy bay bị ma sát, sắp tan rã. Griffin nhận ra nguy hiểm, lập tức cùng Jasmine mặc đồ phi hành gia nhảy ra khỏi phi thuyền. Hai người rơi thẳng đứng từ độ cao hơn 2.000 mét. Sau đó dù phía sau bung ra, hạ cánh an toàn xuống núi tuyết, trải qua sinh tử. Tình cảm vợ chồng của họ càng thêm sâu đậm. Cơn bão động lực này cuối cùng cũng được hóa giải. Mọi người sống hạnh phúc. Đội cơ động một lần nữa giải quyết được khủng hoảng, nhưng nội bộ đội lại xuất hiện khủng hoảng. Do sự phản bội của Yoda, đội cơ động trở thành công ty của người khác. Các thành viên trong đội bị bắt. Jasmine và gia đình cô ấy bị sa thải. Đồng thời, từ trường trái đất có sự thay đổi lớn. Đồ vật trong nhà bỗng nhiên lơ lửng. Một cuộc khủng hoảng thiên nhiên khác sắp xảy ra. Họ sẽ giải quyết nó như thế nào đây?